함께 Chúng 기도드리시겠습니다. ta cùng cầu nguyện ạ. 네. 우주와 그 가운데 있는 만유를 지으시고 인간을 창조하시며 그 역사를 다스려 가시는 거룩하시고 자비로우시며 영원하신 하나님 아버지 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa là Cha của chúng con, là đấng thánh hóa, thánh khiết, là đấng nhân từ, là đấng với đầy tình yêu thương, đấng đã sáng tạo nên vũ trụ này và sáng tạo nên loài người ở trong vũ trụ, là đấng đã dẫn dắt lịch sử loài người của chúng con. 우리의 영혼을 살려주시고 우리의 죄를 예수님의 피로 영원히 용서해 주신 것을 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa đã cứu vớt chúng con, đã tha thứ cho tội lỗi của chúng con đời đời thông qua sự đổ huyết của Đức Chúa Giêsu. 우리가 무엇을 하든지 하나님의 영광을 위해서 하고 또 그 은혜에 보답하며 살아갈 수 있기를 간절히 기도드립니다. Và chúng con khao khát cầu nguyện để chúng con làm gì cũng là làm vinh quang của Đức Chúa Trời và chúng con sống được một đời sống báo đáp được ân huệ đó. 저희에게 지혜와 능력과 건강을 주시옵소서. Nguyện xin Chúa người ban chúng con trí tuệ, năng lực và sức khỏe. 우리의 남은 때를 하나님의 하신 일을 선포하며 살아갈 수 있기를 간절히 Và 기도드립니다. chúng con khao khát cầu nguyện để phần đời còn lại của chúng con đó là cuộc đời để rao giảng về công việc mà Chúa đã làm. 외국에서 복음과 함께 고난을 받으시는 선교사님들과 그 가정을 위해서 기도드립니다. Chúng con cũng cầu nguyện cho các nhà truyền giảng đang chịu vất vả ở bên nước ngoài cùng với gia đình của các nhà truyền giảng và các anh chị em ở trong hội thánh. 세계 선교가 은혜 가운데 이루어지고 또 이 땅 베트남에도 복음이 알려지기를 원합니다. Chúng con khao khát cầu nguyện để phúc âm của Chúa được lan tỏa ở trên khắp thế giới và ở đất nước Việt Nam của chúng con. 저희를 그 일에 사용하여 주시고 또 우리가 복음과 함께 고난을 받을 수 있기를 소망합니다. Và niềm hy vọng của chúng con đó là được sống để làm công việc mà Chúa ban chúng con và chúng con chịu khổ nạn cùng với phúc âm của Chúa. 복음을 위해서 수고하고 또 복음에 합당하게 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa người giúp đỡ để chúng con có thể vất vả cùng phúc âm của Chúa và chúng con sống một đời sống xứng đáng với phúc âm đó. 이 시간 또 저희에게 말씀을 주시고 또 이 말씀대로 살아갈 수 있도록 힘을 주시옵소서. Nguyện xin Chúa người ban chúng con lời của Chúa ở trong thế giới này và ban chúng con có sức mạnh để có thể sống theo lời của Chúa. 저의 입술에 말씀을 주셔서 오직 성령의 능력과 나타남으로 말씀이 전해질 수 있기를 기도드립니다. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để thông qua môi miệng của mục sư và thông qua năng lực của Đức Thánh Linh chỉ có lời của Chúa được xuất hiện. 한 분 한 분에게 정말 은혜를 주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài ban ân huệ của người cho từng người một trong số chúng con. 그리고 연약한 분들을 위해서 기도하고 또 우리가 돌아볼 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để chúng con có thể giúp đỡ được các anh chị em những người còn có đức tin yếu ớt và chúng con có thể nhìn nhận lại bản thân của mình. 그리고 오시는 발걸음도 또 안전하게 지켜주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài cũng gìn giữ những bước chân của các anh chị em của chúng con trên đường đến đây. 하나님 도와주세요. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ. 예수님 이름으로 Và chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 네. 네. 자, 마가복음 Chúng ta cùng mở sách Mác ạ, 4장 đoạn 4 28절입니다. câu 28 ạ. 마가복음 4장입니다. Mác đoạn 4 câu 28 ạ. 네. 자, 58쪽입니다. Trang 46 자, 28절. câu 28 ạ. 제가 읽어 올리겠습니다. 땅이 스스로 열매를 맺되 처음에는 싹이요 다음에는 이삭이요 그 다음에는 이삭의 충실한 곡식이라. Vì đất tự sản sinh hoa màu, lúc đầu là cây mạ, rồi làm đồng và kết hạt. 네. 네, 안녕하세요. Xin chào ạ. 네. 네. 그동안 평안하셨습니까? Trong thời gian vừa qua anh chị em có bình an hay không ạ? 네. 네. 뭐 건강하시지요? Mọi người khỏe mạnh chưa ạ? 네. 아무튼 우리가 또 건강하고
건강할 때 또 신앙생활을 잘 할 수 있습니다. Khi mà chúng ta khỏe mạnh thì chúng ta có thể thực hiện đời sống đức tin tốt được. 자, 우리 몸은 나의 것이 아니잖아요. Mà thân thể của chúng ta không phải là của bản thân chúng ta. 우리는 구원받았기 때문에 나의 몸도 주님의 것입니다. Bởi vì chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi, thế nên thân thể của chúng ta cũng là của Chúa. 그래서 우리는 아무거나 먹고 또 아무데나 다니면 안 됩니다. Vì thế nên chúng ta cứ ăn cái gì cũng được, hay là chúng ta đi đâu cũng được thì không được ạ. 구별되고 거룩한 생활을 해야 됩니다. Mà chúng ta cần phải sống một cái đời sống được phân biệt và được thánh hóa. 우리 몸을 드리라라고 말씀하셨잖아요. Chúa có nói với chúng ta rằng hãy dâng thân thể của chúng ta lên cho Chúa. 그래서 우리는 이 몸으로 이렇게 정말 주님께 영광을 드려야 됩니다. Vì thế nên chúng ta cần phải sử dụng thân thể này để dâng vinh quang lên cho Chúa. 그래서 건강을 해치는 음식들을 먹으면 안 됩니다. Và chúng ta đừng có ăn những cái thức ăn không tốt cho sức khỏe của chúng ta. 그리고 죄를 짓는 곳에 가면 안 됩니다. Và chúng ta cũng đừng đến những nơi, không được đến những nơi mà khiến chúng ta mắc tội lỗi. 그리고 이 몸으로 정말 그 죄를 지으면 안 되죠. Và chúng ta cũng không được mắc tội lỗi bằng cái cơ thể này của chúng ta, đúng không ạ? 청년의 정욕을 피해야 됩니다. Chúng ta cần phải tránh xa dục vọng của tuổi trẻ. 우리가 그런 구별된 생활을 할 때 더욱 건강하게 살아갈 수 Khi 있겠죠. mà chúng ta có một đời sống được phân biệt, được tách biệt như vậy thì chúng ta sẽ có một cái sức khỏe tốt hơn, đúng 그래서 không ạ? 우리가 먹는 것도 이렇게 조절하고 또 운동하고 이렇게 건강한 생활을 해야 됩니다. Vì thế nên chúng ta cần phải điều chỉnh những thứ chúng ta ăn uống, hay chúng ta cũng cần phải luyện tập thể dục, thể thao để cho có một sức khỏe tốt. 다시 말씀드리지만 정말 우리가 건강할 때 정말 신앙생활도 잘할 수 있습니다. Và nói lại một lần nữa là nếu như chúng ta có một sức khỏe tốt thì chúng ta sẽ có một đời sống đức tin tốt. 예. 그래서 오늘은요 28절에 정말 충실한 곡식에 대해서 우리가 좀 생각해 보겠습니다. Ngày hôm nay ở trong câu 28 chúng ta sẽ cùng suy ngẫm về câu đó là lúc đầu là cây mạ, rồi làm đồng và kết hạt. 충실한 곡식은 열매잖아요. Kết hạt đây là gì ạ? Hạt ở đây chính là trái. 정말 우리의 그 생활 속에는 열매가 있어야 됩니다. Và trong đời sống của chúng ta thực sự phải tạo ra trái. 네, 방금 말씀드린 것처럼 어떤 건강한 그 생활도 그 열매의 하나가 되겠죠. Và giống như lúc nãy tôi vừa chia sẻ đấy ạ, thì chúng ta khi mà có một đời sống mà khỏe mạnh thì chúng ta cũng sẽ tạo ra trái. 그러나 우리는 오늘 신앙 생활의 열매에 대해서 좀 생각을 Nhưng ngày hôm 해보겠습니다. nay chúng ta sẽ cùng suy ngẫm về cái trái đó là trái của đời sống đức tin. 자 보세요. 자, 씨가 심겨지면 싹이 납니다. Nếu như chúng ta gieo hạt xuống thì nó sẽ sinh ra cây mạ. 그리고 그것이 자라서 열매가 되죠. Và nó làm đồng rồi nó kết hạt, đúng không ạ? 예. 우리가 구원받은 것은 씨로 된 거잖아요. Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi tức là chúng ta đã được kết hạt rồi. 그 씨는 말씀입니다. Và hạt đó chính là lời của Chúa. 우리의 좋은 마음에 말씀이 심겨졌을 때 영혼이 살아납니다. Tấm lòng của chúng ta, khi chúng ta có một tấm lòng tốt, là một vùng đất tốt, thì Chúa gieo hạt của Chúa xuống thì nó sẽ được lớn lên và kết hạt. 네, 그 베드로 Phi-e-rơ 전서 nhất 1장 đoạn 1 ạ. (24절) Phi-e-rơ nhất đoạn 1 câu 24 ạ. (23절입니다) Câu 23. 네. 자, 우리 한번 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu 23. 네. 너희가 거듭난 것이 썩어질 씨로 된 것이 아니요 썩지 아니할 씨로 된 것이니 하나님의 살아있고 항상 있는 말씀으로 되었느니라. 자, 너희가 거듭난 것이 말씀으로 되었다라고 말씀하십니다. Anh em đã được tái sinh và đó là bởi lời hằng sống. 이 말씀은 썩지 않는 씨입니다. Và cái hạt giống này là cái hạt giống không hề hư hoại. 자, 우리가 생각해 보겠습니다. Chúng ta cần phải thử suy nghĩ. 나는 썩지 않는 씨가 있는가? Chúng ta có phải là cái hạt mà không hề hư hoại hay không? 그 썩지 않는 씨에는 생명이 있습니다. Và hạt không hề hư hoại thì có sự sống. 그래서 생명 있는 사람은 열매가 나오는 Và 거예요. những người có sự sống thì sẽ tạo ra trái. 예. 그래서 우리의 신앙생활 속에는요 열매가 있는 겁니다. Vì thế nên trong đời sống đức tin của chúng ta mới tạo ra trái.
우리는 먼저 생각해야 됩니다. Chúng ta cần phải suy nghĩ trước, 나는 생명이 있는가? bản thân mình có sự sống hay không? 내 속에는 썩지 않는 씨가 있는가? Bên trong chúng ta có cái hạt giống không hề hư hoại hay không? 그리고 나에게는 열매가 있는가? Và chúng ta có tạo ra trái hay không? 정말 그 씨가 있으면 생명이 있기 때문에 열매가 나오게 되어 있습니다. Và nếu như chúng ta có hạt giống thì bởi hạt giống đó có sự sống thì nó đương nhiên sẽ tạo ra trái. 그건 법칙이에요. Đấy chính là nguyên tắc. 그래서 우리의 생활 속에는 빛의 열매가 있습니다. Và trong đời sống của chúng ta thì chúng ta có trái của ánh sáng. 성령의 열매가 있습니다. Chúng ta cũng có trái của Đức Thánh Linh. 그래서 구원을 받으면 착한 사람이 됩니다. Vì thế nên nếu như chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta sẽ biến đổi trở thành một cái người hiền lành. 또 구별된 생활을 하고 Và chúng ta cũng có một cái đời sống được tách biệt, phân biệt. 정직해집니다. Và chúng ta sẽ trở nên chính trực. 그리고 오래 참고 Rồi chúng ta sẽ biết chịu đựng lâu dài. 온유하며 Chúng ta biết nhịn nhục. 모든 일을 견디는 겁니다. Và chúng ta chịu đựng ở trong mọi việc. 그래서 그 생활에 우리의 신앙생활의 바탕은 절제입니다. Và đấy chính là cái tiêu chuẩn trong đời sống đức tin của chúng ta. 그리고 그런 생활 속에 정말 한 영혼이 태어나는 열매가 또 있잖아요. Và ở trong cái đời sống đó của chúng ta thì chúng ta cũng sẽ tạo ra một cái trái, đó chính là linh hồn khác. 하나님은 그 열매를 기뻐하십니다. Và Đức Trời sẽ vui mừng vì cái linh hồn đó. 한 영혼이 태어나는 거. Bởi vì có một linh hồn được sinh ra. 그리고 내 생활 속에 열매가 나오는 거. Và nếu như ở trong đời sống của chúng ta tạo ra trái. 그래서 하나님은 우리가 싹이 이삭이 되고 충실한 곡식이 되기를 원하십니다. Vì thế nên Đức Trời mong muốn rằng chúng ta phải là cây mạ rồi làm đồng và phải kết hạt. 그 열매 하나님은 그 열매를 기뻐하셔요. Và Đức Trời sẽ vui mừng vì cái hạt đó, vì cái trái đó. 그래서 하나님은 우리가 충실한 곡식이 될 때 기뻐하십니다. Khi mà chúng ta được kết hạt thì Đức Trời cảm thấy vui mừng. 나의 생활 속에 우리가 신앙생활을 하면서 정말 열매 맺는 생활을 할 때 하나님이 기뻐하십니다. Trong đời sống của chúng ta, khi chúng ta thực sự tạo ra được trái thì Đức Trời vui mừng. 우리가 말씀을 전해 복음을 말하고 정말 말씀을 전해서 한 영혼이 태어나는 것도 열매잖아요. Chúng ta đi rao giảng về lời của Chúa, nói cho người khác về phúc âm của Chúa và người đó nhận được sự cứu rỗi, một linh hồn mới được sinh ra, đấy chính là trái. 그러나 열매는 많이 있잖아요. Thế nhưng có rất nhiều trái đúng không ạ? 우리가 점점 온유한 사람으로 되어가고 Chúng 온유한 사람. ta dần dần trở thành một con người biết nhịn nhục. 그리고 우리가 점점 오래 참는 그러한 사람으로 바뀌어가고. Và chúng ta cũng dần dần biến đổi thành cái người biết chịu đựng. 정말 영혼을 사랑하고. Rồi chúng ta biết yêu thương linh hồn khác. 교회를 사랑하고. Chúng ta cũng yêu thương hội thánh. 형제 자매들을 사랑하는. Chúng ta cũng yêu thương các anh chị em. 그런 사람으로 바뀌어가는. Chúng ta sẽ 그 모든 것들이 다 열매입니다. biến đổi trở thành con người như vậy và tất cả những điều đó chính là trái. 우리가 날마다 이 책을 읽는 것도 열매이고. Hàng ngày việc chúng ta đọc cuốn sách này, đấy cũng chính là trái. 우리가 무릎 꿇고 기도하는 것도 열매이며. Việc chúng ta quy gối để cầu nguyện, đó cũng là trái. 이 시간에 여기 있는 것도 우리의 열매입니다. Hay ở thì giờ này chúng ta có mặt ở đây, đấy cũng là trái. 여기 오신 분들은 너무나도 잘하신 겁니다. Và những các vị đã đến đây đã làm rất tốt rồi đấy ạ. 10시 전에 오신 분들은 더 잘하신 거예요. Những cái người đến từ trước 10 giờ còn tốt hơn đúng không ạ? 다음에요 상급이 다를 겁니다. Và sau này thì cái phần thưởng cho chúng ta sẽ hoàn toàn khác nhau. 해의 영광이 다르고 달의 영광이 다릅니다. Vinh quang của mặt trăng và vinh quang của mặt trời hoàn toàn khác nhau. 별의 영광도 달라요. Và vinh quang của các ngôi sao cũng khác nhau. 모세가 받은 영광과 그리고 바울 사도가 받는 영광과 우리의 영광은 다릅니다. Vinh quang mà Môi-se được nhận hay vinh quang của sứ đồ Phaolô được nhận và vinh quang của chúng ta được nhận thì hoàn toàn khác nhau. 그렇죠? Đúng không ạ? 오늘 이 시간에도 정말 일찍 오셔서 기도하고 정말 준비하는 그분과 아직 안 오신 분들과의 영광은 다를 겁니다. Những cái vị mà đã đến buổi sớm vào buổi hôm nay, đến để chuẩn bị này, đến để cầu nguyện này, thì cái vinh quang của những vị đó khác với những người đến muộn. 그러겠죠? Đúng không ạ? 다릅니다. Khác nhau ạ. 그리고 오신 것만으로도 우리는 감사하고 또 안 오신 분과는 또 영광이 다른 거예요. Việc chúng ta đến được đây, đấy cũng là một điều đáng cảm ơn. Thế nhưng cái vinh quang của những người mà không đến được đây thì cũng hoàn toàn khác. 늦게 오더라도. Hay là cho dù đến muộn ạ. 그래서 우리는요 끝까지 하는 겁니다. Vì thế nên chúng ta hãy làm đến cùng. 포기하지 말고. Chúng ta đừng từ bỏ. 정말 10분을 듣더라도 이렇게 오는 그
그 마음을 하나님이 기뻐하지 않으시겠습니까? Cho dù chỉ còn lại có 10 phút thì chúng ta mà có tấm lòng muốn đến á, thì Đức Trời cũng vui mừng. 그래서 우리는 정말 충실한 곡식이 되어야 Vì 됩니다. thế nên chúng ta cần phải trở thành một cái hạt, 우리의 열매가 30배, 60배, 100배가 돼야 됩니다. và trái của chúng ta cần phải tạo được ra thành 30, 60 và 100. 네. 가능합니다. Chúng ta có thể có khả năng. 우리 구원받은 사람은 정말 싹이 이삭이 되고 곡식이 되는 그런 생활의 변화가 있어야 됩니다. Chúng ta là những người nhận được sự cứu rỗi, vậy thì chúng ta phải có một cái đời sống dần dần được thay đổi, giống như từ cây mạ phải làm đồng rồi sau đó kết hạt. 육신의 생각을 버리고 신앙이 성장하며 정말 주님을 닮아가는 생활을 해야 됩니다. Chúng ta cần phải bỏ đi suy nghĩ về thể xác của chúng ta, rồi chúng ta thực hiện đời sống đức tin, và với một cái đời sống dần dần được gần và giống với Chúa. 우리의 목표가 무엇입니까? Mục tiêu của chúng ta là gì ạ? 예수님이시잖아요. Đó chính là Đức Chúa Giêsu. 그리스도를 닮아가는 거. Chúng ta phải có một cái đời sống giống với đấng Christ. 그게 우리의 소망이잖아요. Đây chính là niềm hy vọng của chúng ta. 예수님은 가장 겸손하고 온유하셨잖아요. Đức Chúa Giêsu là đấng mà nhân từ và là đấng khiêm tốn nhất. 마태복음 11장 29절 나는 마음이 온유하고 겸손하니. Trong sách Matthew thì có nói rằng, Đức Chúa Giêsu có nói rằng tấm lòng của ta thì biết khiêm nhường và nhịn nhục. 예수님이 이 땅에서 가장 온유하신 분이었습니다. Và Đức Chúa Giêsu là đấng biết khiêm nhường nhất ở trên đất này. 그래서 우리는 그걸 닮아가는 거잖아요. Vì thế nên chúng ta cần phải giống với đấng đó. 1억 연봉을 받는 것이 나의 목표입니까? Mục tiêu của chúng ta là 10억 동을 받는 것이 나의 목표입니까? mục tiêu của chúng ta là chúng ta được nhận khoảng 100 triệu à? 1 tỷ à? 아니면 큰 집을 사는 것이 나의 목표일까? Hay là mục tiêu của chúng ta đó là chúng ta mua được mua nhà lớn ạ? 아니면 비싼 차를 운전하는 것이 나의 목표일까요? Hay mục tiêu của chúng ta đó là chúng ta sẽ được lái một chiếc xe đắt tiền ạ? 멋있는 세마이, 오토바이를 타고 다니는 것이 나의 목표입니까? Hay mục tiêu của chúng ta là được đi trên một chiếc xe thật là ngầu ạ? 우리는 그런 거 아니잖아요. Một chiếc xe máy rất đẹp ạ? Không phải 물론 như 이제 vậy. 그런 Đúng không? 것도 필요하지만 정말 우리의 목표는 예수 그리스도입니다. Đương nhiên đấy không phải mục tiêu của chúng ta, mà mục tiêu của chúng ta đấy chính là đấng Giêsu Christ. 그래서 우리는 날마다 예수님을 만나야 됩니다. Vì thế nên chúng ta cần phải hàng ngày gặp Đức Chúa Giêsu. 그래야 예수님을 닮아갈 수 있는 거예요. Như vậy thì chúng ta mới có thể dần dần giống được Chúa. 우리가 열매 맺는 생활을 하다가 정말 나중에는 예수님을 만나게 되는 겁니다. Chúng ta sẽ sống một cái đời sống mà tạo ra trái, và một ngày nào đó chúng ta sẽ đi gặp Đức Chúa Giêsu. 예수 그리스도 정말 예수님이 나의 열매이시잖아요. Và Đức Chúa Giêsu chính là trái của chúng ta. 그래서 우리는요 신앙생활을 잘 하셔야 됩니다. Vì thế chúng ta cần phải thực hiện đời sống đức tin thật tốt. 나중에 예수님을 만나야 됩니다. Sau này chúng ta sẽ phải gặp Đức Chúa Giêsu. 근데 우리가 잘 못하면 정말 부끄럽잖아요. Thế nhưng nếu như chúng ta làm sai thì thực sự đáng xấu hổ, đúng không ạ? 그렇겠죠? Đúng ạ. 예수님 얼굴 뵐 수가 있겠습니까? 예수님을 볼 수가 없습니다. Chúng ta có thể được gặp mặt Đức Chúa Giêsu hay không ạ? 예수님 얼굴 뵐 면목이 없죠. Chúng ta sẽ không thể nào được gặp Đức Chúa Giêsu. 정말 우리는 부끄러운 신앙 생활이 아닌 정말 담대하고 떳떳하고 용기 있게 살아가셔야 됩니다. Chúng ta không được sống một cái đời sống đức tin đáng xấu hổ, mà chúng ta phải sống một đời sống đức tin đường hoàng và thật dũng khí. 우리가 복음을 말하지 않고 부끄러워한다면 주님은 나를 부끄러워하실 겁니다. Nếu như chúng ta xấu hổ về việc nói cho người khác biết về phúc âm của Chúa, thì Đức Trời sẽ xấu hổ vì chúng ta. 우리는 당당해야 돼요. Chúng ta cần phải đường hoàng. 물론 여기에서의 신앙생활은 쉽지 않습니다. Đương nhiên thì cái việc chúng ta thực hiện đời sống đức tin ở đây không dễ dàng. 외적인 자극이 있지만 그러나 우리는 정말 용기 있게 신앙생활을 해야 됩니다. Thế nhưng chúng ta cần phải có dũng khí để thực hiện đời sống đức tin. 아시겠죠? Mọi người hiểu chưa ạ? 우리 부끄러워할 것이 없습니다. Chúng ta không có điều gì đáng để xấu hổ. 나중에 누가 이길까요? Sau này ai sẽ là người chiến thắng ạ? 누가 이깁니까? Ai sẽ là người chiến thắng ạ? 우리가 이기잖아요. Chúng ta sẽ là người chiến thắng. 지금은 우리가 연약하지만 나중에는 많은 국을 다스리는 왕이 되잖아요. Bây giờ chúng ta thì yếu ớt, đúng không ạ? Thế nhưng sau này chúng ta sẽ thành vua mà thống trị mọi vật. 우리가 이깁니다. Chúng ta sẽ chiến thắng. 나의 신앙생활을 부끄러워하지 마십시오. Chúng ta đừng có xấu hổ về đời sống đức tin của mình, 우리는 당당해야 돼요. mà chúng ta cần phải đường hoàng. 부끄러워할 일이 아니잖아요. Bởi vì đây không phải là điều để chúng ta xấu 내가 hổ. 구원받은 게 부끄럽습니까? Chúng ta xấu hổ vì điều chúng ta được nhận sự cứu rỗi. 근데 왜 말 못해요? Nhưng tại sao chúng ta lại không thể nói ra?
물론 지혜롭게 말을 해야 됩니다. Đương nhiên thì chúng ta cần phải nói một cách trí tuệ, 아무 때나 이렇게 막 이렇게 말을 chứ 하면 không 안 phải là 되겠죠. nói một cách bừa bãi, đúng không ạ? 정말 기도하고 Chúng ta phải thực sự cầu nguyện. 때가 되면 정말 우리는 이 복음을 말을 해야 됩니다. Và đến thời điểm thích hợp thì chúng ta cần phải nói ra phúc âm này. 그래서 우리는 부끄러워하지 마시고 정말 당당하게 용기 있게 신앙생활 하시기를 부탁드립니다. Vì thế nên chúng ta đừng xấu hổ, mà tôi nhờ vào mọi người hãy đường hoàng và hãy dũng khí thực hiện đời sống đức tin của mình thật tốt. 우리가 어떻게 하면 신앙생활을 잘할 수 있을까요? Chúng ta làm thế nào thì đời sống đức tin của mình mới có thể tốt được ạ? 지난 시간에 또 말씀을 드렸는데 Trong thời gian trước thì tôi cũng đã chia sẻ rồi đấy ạ. 자, 신앙생활에는 네 가지가 있잖아요. Có 4 điều ở trong đời sống đức tin của chúng ta, đúng không ạ? 그 네 가지를 잘하면 됩니다. Và chúng ta chỉ cần thực hiện tốt 4 điều đó là được. 그 네 가지가 무엇입니까? Các 4 điều đó là gì ạ? 무엇입니까? Là gì ạ? 네, 말씀, Đó là lời của Chúa, 기도, cầu nguyện, 그리고 교제, chúng ta thông công, 그리고 뭐예요? là gì ạ? 전도. Và chúng ta truyền giảng. 우리는 이 네 가지를 잘해야 됩니다. Chúng ta cần phải làm tốt 4 điều này ạ. 날마다 말씀을 읽고 Chúng ta phải đọc lời của Chúa hàng ngày, 말씀을 듣고 rồi chúng ta nghe lời của Chúa, 기도하고 chúng ta cầu nguyện, 또 교제하고 rồi chúng ta thông công 전도하는 겁니다. và chúng ta truyền giảng. 우리가 이 네 가지를 잘하면 신앙생활 잘할 수 있습니다. Nếu như chúng ta làm tốt 4 điều này thì chúng ta có thể thực hiện đời sống đức tin tốt được ạ. 그리고 또 한 가지가 더 있어요. Và còn một điều nữa ạ. 그 한 가지는 무엇일까요? Một điều đấy là gì ạ? 헌금입니다. Đó chính là dâng hiến. 11조. Dâng hiến 1/10. 이 11조는 우리가 축복받는 가장 확실한 방법입니다. Dâng hiến 1/10. 길입니다. Đây chính là con đường và là phương pháp tốt nhất để chúng ta nhận được sự chúc phước đến từ đồi trời. 그건 무엇을 말씀하는 걸까요? Và điều đó nói cái gì ạ? 희생하는 생활을 말하는 겁니다. Nói về cái đời sống biết hy sinh của chúng ta. 돈을 많이 바치세요. Chúng ta hãy dâng hiến thật nhiều tiền đi. 그게 아닙니다. Không phải như vậy ạ. 뭐 100만 동, 200만 동을 헌금하라는 그런 걸 말씀드린 게 아니고 Ở đây tôi không nói các bạn rằng hãy dâng hiến 1 triệu hay là 2 triệu, 우리의 생각을 드리고 mà là chúng ta hãy dâng hiến suy nghĩ của chúng ta. 우리의 마음을 드리고 Chúng ta dâng hiến tấm lòng của chúng ta. 우리의 생활을 드리는 Chúng ta dâng hiến đời sống của chúng ta. 나의 가장 소중한 것을 드릴 수 있는 그 마음이 필요하다는 겁니다. Cần thiết cái tấm lòng mà chúng ta có thể dâng hiến được cái thứ quan trọng nhất của mình lên cho Chúa. 내가 가장 아끼는 거, Thứ mà chúng ta quý giá nhất, 나에게 가장 중요한 거. thứ mà quan trọng nhất đối với chúng 그걸 ta. 드려야 됩니다. Chúng ta cần phải dâng thứ đó lên cho Chúa. 아브라함은 드렸잖아요. Abraham đã dâng đấy ạ. 아브라함의 아들이 누구입니까? Con trai của Abraham là ai ạ? 이삭이잖아요. Isaac, đúng không ạ? 아브라함은 이삭을 드렸습니다. Abraham đã dâng con trai của mình Isaac lên 100살에 cho Chúa. 얻은 아들입니다. Một đứa con mà mình sinh ở lúc 가장 100 이쁠 tuổi. 때, 가장 이쁠 때 정말 하나밖에 없는 그 아들을 이렇게 죽이려고 그랬잖아요. Đứa con độc nhất, đứa con duy nhất của mình. Thế nhưng Abraham đã định dâng con của mình lên cho Chúa. 아브라함은 진짜 드렸습니다. Abraham đã thực sự dâng con của mình lên Chúa. 쇼한 게 아니에요. Đây không phải việc dễ dàng. 죽이는 척하면서 하나님이 잠깐만 하고 기다리라고 그렇게 연극한 것이 아닙니다. Cũng không phải là Abraham đang diễn kịch, đó là giả vờ giết con của mình, sau đó chờ đến lúc mà Chúa Giêsu bảo lại dừng lại. Không phải diễn như thế ạ. 네? 하나님 죽일까요? Đức Chúa Giêsu có giết hay không? Đức Chúa Trời có giết? Không. 정말 죽이려고 하는 그 순간 하나님이 말씀하셨잖아요. Trong khoảnh khắc mà Abraham thực sự định giết con của mình thì Đức Chúa Trời đã nói: 아브라함아, Abraham, 아브라함아. Abraham. 두 번 부르셨습니다. Chúa đã gọi Abraham 2 lần. 그러니까 아브라함이 칼을 들고 정말 이 이삭을 죽이려 하는 그 순간에 하나님은 NO라고 말씀하셨습니다. Trong cái khoảnh khắc mà Abraham cầm dao lên và định giết con của mình thì Đức Trời đã nói rằng là không. 예. 우리는요 정말 드려야 됩니다. Chúng ta cần phải thực sự dâng lên cho Chúa. 예. 드리는 척하면 안 되고. Chúng ta đừng có giả vờ dâng lên ạ. 근데 드리려면요 좀 아깝잖아요. Thế nhưng khi chúng ta dâng lên thì chúng ta lại tiếc, đúng không ạ? 예. 물론 근데 11조는 소득의 10분의 1을 드리는 거잖아요. Đương nhiên thì 1/10 cũng 그 말은 무슨 말입니까? 소득의 수입의 10분의 1을 드리는 겁니다. đương nhiên thì cái dâng hiến 1/10 này cũng nói về việc là chúng ta dâng hiến 1/10 tiền lương, tiền thu nhập của chúng ta lên cho Chúa. 이게 1000만 동을 벌면 100만 동을 드리는 Ví dụ 거잖아요. như chúng ta kiếm được 10 triệu một tháng thì chúng ta dâng lên 1/10 đó là 1 triệu lên cho Chúa. 자, 그건 무엇을 말씀하시는 걸까요? Ở đây nói về cái gì ạ?
그러면 100만 동은 하나님 거고 900만 동은 내 거다라는 걸 말하는 걸까요? Ở đây giải thích về cái việc đấy là 1 triệu là của Chúa, còn 9 triệu kia là của chúng ta ạ? 아닙니다. Không phải ạ. 1000만 동 다 하나님 거예요. Mà cả 10 triệu đó là của Chúa. 내 거 없습니다. Không có cái thứ nào là của ta 근데 cả. 그 받은 것에 정말 주신 것에 감사하는 마음으로 그 10분의 1을 드리는 거예요. Thế nhưng chúng ta dâng hiến như vậy là để chúng ta cảm tạ ơn Chúa về việc Chúa đã cho ban chúng ta như vậy, và chúng ta cảm tạ với việc dâng 1/10 trong số đó lên cho Chúa. 그래서 어떤 분은 10에 1, 2, 3, 4를 하잖아요. Vì thế nên là có những người dâng hiến 1, 2, 3, 4 lần. 그 맛을 알면 정말 더 드릴 수 있는 겁니다. Có những người dâng đến 2, 3, 4 lần ạ, chứ không phải 1/10. 근데 생명이 없는 사람은 Bởi vì những người đó biết được cái vị của việc dâng hiến. 생명이 없는 사람은 드릴 수가 없어요. Có những người không có sự sống ạ, thì không 너무 thể nào dâng lên 아까운 được, 거예요. bởi vì họ quá tiếc cái thứ đó. 아니, 우리 구원받은 사람도 아까울 때가 있잖아요. Chúng ta những người nhận được sự cứu rỗi, chúng ta có những lúc phải biết tiếc chứ. 자, 교회당을 건축해야 됩니다. Hội thánh thì cần phải xây dựng hội thánh. 자, 우리가 마음을 모아서 정말 헌금을 합시다. Chúng ta bây giờ hội thánh chúng ta đang chuẩn bị xây dựng ạ. Bây giờ chúng ta hãy đồng lòng dâng hiến để chúng ta xây dựng. 이제 얼마를 하겠다고 그렇게 막 쓰잖아요. Và sau đó chúng ta sẽ ghi là tôi sẽ dâng hiến bao nhiêu. 말씀을 드릴 때는 너무나도 감사하는 마음에 1000만 원을 썼습니다. Khi mà chúng ta được nghe lời của Chúa thì lúc đấy chúng ta được cảm động và chúng ta nói rằng tôi sẽ dâng hiến 10 triệu. 네. 근데 써보니까 너무 많은 거예요. Thế nhưng khi thử ghi vào thì thấy rằng 10 triệu là nhiều quá, 아깝잖아요. cảm thấy tiếc. 이제 500만 원으로 고치면 Bây giờ chúng ta sẽ sửa lại thành 5 triệu thôi. 집에 가면 어떨까요? Đi về nhà thì thế nào ạ? 100만 원으로. Chỉ còn lại có 1 triệu đúng không ạ? 우리의 마음이 그런 거예요. Tấm lòng của chúng ta như vậy đi ạ. 아까운 그 마음들 있잖아요. Đó là tấm lòng gian ác. 근데 그걸 다 이기고 드리면 정말 하나님이 축복해 주십니다. Thế nhưng nếu như chúng ta chiến thắng được những thứ đó và chúng ta dâng lên cho Chúa thì Đức Trời sẽ thực sự chúc phước cho chúng ta đấy ạ. 누르고 흔들어서 넘치도록 채워 주십니다. Đức Trời sẽ chúc phước chúng ta nhiều đến mức mà chúng ta cần phải nén vào, bởi vì nó quá đầy, phải nén vào và bây giờ nó còn tràn cả ra. 물질뿐만 아니라 Không chỉ riêng về vật chất đâu ạ, 지혜도 넘치도록 주시고 mà Chúa cũng ban chúng ta đầy dẫy về trí tuệ. 우리가 정말 구하면 Nếu như chúng ta thực sự tìm 그 kiếm 지혜를 Chúa 주시잖아요. thì Đức Trời sẽ ban chúng ta. 아무튼 우리는 받는 것보다 주는 것을 더 복이 있다라는 그 말씀을 기억하셔야 됩니다. Chúng ta cần phải nhớ đến câu nói, nhớ đến lời nói của Chúa, đó là so với việc chúng ta cho đi, nhận lại thì chúng ta hãy biết cho đi. 과부는 2 렙돈을 드렸잖아요. 과부. Một người quả phụ đấy ạ, đã dâng 2 cái đồng lẻ của mình lên cho Chúa. 2 렙돈은요 동전 2개입니다. 2 cái đồng lẻ đấy ạ. 가장 작은 돈이에요. Đó là số tiền rất là nhỏ. 근데 nhỏ 예수님이 nhất. 그걸 보고 말씀하셨잖아요. Thế nhưng Đức Chúa Giêsu nhìn vào đó và nói rằng 이 아줌마가 가장 많이 헌금했다. bà quả phụ này đã dâng hiến rất nhiều nhất. 다른 사람들에 비하면요 그 돈은 너무나도 형편없는 거예요. So sánh với những người khác thì số tiền mà bà quả phụ dâng hiến không thể nào mà so sánh được. 그러나 이 과부는 생활비 전부를 다 드렸습니다. Thế nhưng bà quả phụ này đã dâng hiến toàn bộ cái phí sinh hoạt, cái số tiền mà mình có thể sử dụng trong đời sống của mình lên cho Chúa. 그건 뭘 말씀하시는 걸까요? Ở đây nói về cái gì ạ? 그럼 우리도 생활비 전부를 다 드려야 될까요? Vậy thì chúng ta có phải dâng hết toàn bộ phí sinh hoạt của mình lên cho Chúa ạ? 아닙니다. Không phải ạ. 그 마음을 보신 거예요. Tức là Đức Trời nhìn vào tấm lòng của người đó. 정말 이제 예를 들어서요. Ví dụ ạ, 한 분이 10만 동을 헌금했습니다. có một người dâng hiến 100.000 근데 다른 분은 100만 동을 헌금했어요. và những người khác lại dâng hiến 1 triệu. 100만 동 하신 분은 그냥 달마다 하는 거니까 그냥 헌금을 했습니다. Cái người dâng hiến 1 triệu đấy, bởi vì họ dâng hiến như vậy quen rồi nên họ cứ dâng hiến một cách tự nhiên thôi. 근데 10만 동 하는 분은 너무나도 적은 돈이기 때문에 가슴이 아픈 거예요. Thế nhưng bởi vì cái người dâng hiến 100.000 họ thấy rằng đây là số tiền quá nhỏ nên họ 더 드리고 싶은데 드릴 것이 없잖아요. thấy rằng số tiền 100.000 là số tiền quá nhỏ, thế nên là tấm lòng mình cảm thấy buồn, muốn dâng hiến thêm nhưng lại không có. 그런데 이 10만 동이라도 정말 이 복음에 정말 귀하게 쓰임을 받았으면 좋겠다는 그 마음으로 드렸습니다. Thế nhưng cái người dâng hiến 100.000 lại mang theo cái tấm lòng đó là thực sự chỉ là 100.000 thôi, nhưng mà cái số tiền này có thể được sử dụng vào trong việc giao giảng phúc âm của Chúa. 하나님 어떤 걸 기뻐하실까요? Vậy thì Đức Trời sẽ vui mừng với số tiền nào ạ? 10만 동을 기뻐하실까요? 100만 동을 Đức 기뻐하실까요? Trời sẽ vui mừng với số tiền 100.000 hay là 1 triệu ạ? 10만 동입니다. 100.000 đúng không ạ?
금액이 중요한 게 아니에요. Số tiền không quan trọng ạ. 우리 마음이 중요한 거예요. Mà quan trọng ở đây là tấm lòng của chúng ta. 마음이 있으면 드릴 수 있습니다. Nếu như chúng ta có tấm lòng thì chúng ta có thể dâng lên được. 그러잖아요. Đúng không ạ? 우리도 이제 그런 기회들이 있을 겁니다. Chúng ta cũng sẽ có những cái cơ hội như vậy. 저 그럴 때는요, 마리아가 그 향유, 옥합, 기름을 깨뜨렸던 것처럼 우리도 드려야 됩니다. Chúng ta nếu như có cơ hội như vậy thì chúng ta cũng phải dâng lên cho Chúa giống như người phụ nữ Maria. Bà đã đập bỏ cái bình dầu rất là đắt tiền để sức dầu cho Chúa. 물질의 11조도 해야 되고, Chúng ta cũng phải dâng hiến vật chất của mình 1/10 lên Chúa. 11조는 그리스도인의 생활의 가장 기본적인 겁니다. Cái việc dâng hiến 1/10 đây là cái điều cơ bản nhất ở trong đời sống đức tin của những người nhận được sự cứu rỗi. 그거 안 하면서 나는 하나님 경외합니다. Nếu như 네. chúng ta không dâng hiến 1/10 mà chúng ta lại nói rằng con kính sợ Đức Giê-hô-va, 하나님 사랑합니다. con yêu thương Đức Chúa Trời, 그건 틀린 거예요. đấy là việc sai trái. 아브라함이 이삭을 드렸을 때 네가 나를 정말 경외하는 줄 알았다라고 하나님이 말씀하셨습니다. Khi mà Abraham thực sự dâng con của mình, con một của mình Isaac lên cho Chúa, thì Đức Trời đã nói rằng bây giờ ta đã biết con thực sự kính sợ ta. 믿음에는 행함이 있습니다. Và phải có hành động xuất phát từ đức tin. 오전에 암송하셨죠. Sáng nay chúng ta vừa mới đọc câu am sông đúng không ạ? 믿음의 그 열매가 행함으로 나오는 거예요. Chúng ta cần phải tạo ra trái của đức tin, đó chính là hành động. 우리도 정말 행해야 됩니다. Vì thế nên chúng ta cũng cần phải thực sự hành động. 행하는 것이 중요해요. Việc hành động rất là quan trọng. 행하면 구원받는다는 게 아니고 Không phải là chúng ta hành động thì chúng ta được nhận sự cứu rỗi, 구원받으면 행할 수 있는 거예요. mà là nếu như chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta có thể hành động 근데 được. 많은 사람들이 거꾸로 하려고 하잖아요. Thế nhưng có rất nhiều người lại làm ngược cái điều đó. 행함을 강조하고 행하면 구원받는다라고 생각해요. Rất nhiều người suy nghĩ rằng là nếu như mình hành động thì mình sẽ nhận được sự cứu rỗi. 그거 아닙니다. Không phải như vậy đâu ạ. 구원받은 사람이 행할 수 있는 거예요. Chỉ có những người nhận được sự cứu rỗi mới có thể hành động được. 싹이 있어야 열매가 나오는 거예요. 곡식이 있잖아요. Phải có đồng đúng không ạ? Phải có đồng thì mới tạo ra trái, tạo ra hạt. 그래서 우리는요, 정말 11조를 드려야 됩니다. Vì thế nên chúng ta cần phải thực sự dâng hiến 1/10. 물질의 11조도 드리고, Chúng ta dâng hiến 1/10 về vật chất của chúng ta. 시간의 11조도 드리고, Chúng ta cũng dâng hiến 1/10 về thời gian của chúng ta. 마음의 11조도 드리고, Chúng ta cũng dâng hiến 1/10 về tấm lòng của chúng ta. 하루에 조용한 시간들을 만들어서 주님과 정말 교제하는 시간을 가져야 되지 않겠습니까? Và chúng ta cũng cần phải tạo ra một cái thời gian yên tĩnh trong một ngày của chúng ta để chúng ta có thời gian được hội thoại với Chúa. 가만히 앉아서 정말 이 책도 이렇게 읽어보고, Hay chúng ta ngồi yên một chỗ và chúng ta đọc cuốn sách này. 기도도 하고, Rồi chúng ta cũng cầu nguyện. 찬송도 불러보고. Rồi chúng ta cũng hát thánh ca. 찬송가는 여기 와서 여기 두 곡 부르는 거 그것이 다가 아니잖아요. Không phải là chúng ta cứ đến đây sau đó hát thánh ca 2 buổi một tuần là hết. Không phải như vậy đúng không ạ? 집에서도 좀 불러보죠. Mà chúng ta cũng hát ở nhà nữa. 네? 가방에 뭐 들고 다니십니까? Trong cặp sách của chúng ta để gì ở trong đấy ạ? 화장품? Mỹ phẩm à? 지갑? Hay là ví à? 물론 필요하죠. Đương nhiên những thứ đó cũng cần thiết. 성경책 가지고 다니십니까? Nhưng chúng ta có mang theo sách kinh thánh đi hay không ạ? 네? 여기 뭐 성경책 다 있는데 왜 무겁게 가지고 다녀요? Ở đây đầy sách kinh thánh nên cần gì phải mang đi cho nó nặng? 아닙니다. Không phải như vậy ạ. 어느 순간에서든 내가 이 책을 펼쳐놓고 읽을 수 있어야 돼요. Ở trong khoảnh khắc nào đi chăng nữa, chúng ta vẫn có thể mở cuốn sách này ra và đọc nó được. 예전에요. 제가 이제 여기 오기 전에 이제 지역 설교를 가면 기차를 타고 갑니다. Trước đây, 버스를 타고 갑니다. trước khi mà tôi đến đây ạ, thì khi mà đi truyền giảng ở những cái khu vực khác ạ, và tôi phải đi xe buýt, 버스도 타고 tôi đi xe buýt, 기차도 tôi 타고 cũng đi cả tàu điện ngầm. 가는데 Những nơi mà tôi đến, 물론 이제 운전해서 갈 때도 있고. đương nhiên thì có những lúc mà tôi lái xe để đi. 근데 이제 버스 기차 타면 이제 책을 이제 읽습니다. Thế nhưng những khi mà tôi đi xe buýt hay tôi đi tàu hỏa thì tôi sẽ mang sách 그럼 ra 어떻게 để đọc. 됩니까? 어떻게 돼요? Vậy thì sẽ như thế nào ạ? 이제 얼굴이 막 뜨거워지죠. Lúc đấy mặt của tôi sẽ đỏ hết cả lên. 부끄럽습니다. Tôi sẽ cảm thấy ngại. 누가 보고 있는 것 같고. Nó giống như ai đang nhìn vào mình. 그래도 읽습니다. Cũng có những lúc như vậy. 물론 그러지 못할 때도 있지만, 아무튼 어느 순간이든 우리는 이 책을 펼쳐놓고 읽을 수 있어야 됩니다. Đương nhiên là trong khoảnh khắc nào chúng ta cũng cần phải mở được cuốn sách này ra và đọc. 그럼 가방 속에 성경책이 있어야죠. Vậy thì ở trong cặp sách của chúng ta cần phải có cuốn kinh thánh đúng không ạ? 찬송가도 있으면 좋은데. Và nếu như có thánh ca thì còn tốt nữa.
그래서 아무튼 책을 가지고 다니십시오. Vì thế nên mong rằng chúng ta hãy luôn luôn mang theo cuốn sách Kinh Thánh này. 누구를 기다릴 때, Khi chờ 시간이 đợi, 있을 때, khi chúng ta chờ 시간 đợi ai, 남으면 뭐 가만히 이거 짤로 카톡만 하지 마시고 khi chúng ta chờ đợi ai hay khi chúng ta có thời gian thừa thì chúng ta hãy mang cuốn sách ra này để đọc. 책 읽으시고 Chứ đừng có cầm mát điện thoại xong sử dụng Zalo hay là KakaoTalk. 아니면 이제 우리 목사님들이 쓰신 책들 있잖아요. Hay là có những cái cuốn sách mà các mục sư viết ra 뭐 đấy ạ. 그렇지는 그런 책도 가지고 다니면서 Chúng 읽을 ta 수도 cũng 있고. mang theo những cuốn sách đó để đọc cũng được. 전화, 지갑, 화장품은 가지고 다니면서 구원받은 사람이 성경책 안 가지고 다니면 그게 아니잖아요. Những người nhận được sự cứu rỗi chỉ mang theo điện thoại di động này, hay là mỹ phẩm này, hay là ví mà không mang theo cuốn sách Kinh Thánh của Đức Chúa Trời thì không thể được, đúng không ạ? 자매님들을 보면 그 조그만한 그 글자도 잘 안 보이는 그런 성경책 가지고 다니시잖아요. Chúng ta nhìn thấy các chàng Mê-nim thường là có một cái cuốn sách rất là nhỏ, xinh xinh đấy ạ, cuốn sách Kinh Thánh rất là nhỏ đấy ạ. 그것도 괜찮습니다. Mang theo cái đó cũng được. 어찌하든 항상 말씀을 항상 가까이 할 수 있는 그건 우리에게 필요합니다. Và dù làm gì đi chăng nữa thì chúng ta cũng cần phải luôn luôn gần với lời của Chúa. 나중에 말씀드리겠지만 정말 이렇게 우리는 평생 자기 옆에 두고 읽어야 됩니다. Và sau này tôi chia sẻ thêm, thế nhưng chúng ta hãy luôn luôn đặt cuốn sách này ở bên cạnh mình cả đời để đọc. 그래서 조용한 시간을 가지고 Vì thế nên chúng ta mang theo cái thời gian thật yên tĩnh 하나님과 교제하는 시간이 필요합니다. và cần thiết có cái thời gian để chúng ta được thông công với Đức Chúa Trời. 하나님에게 말씀도 드리고 Chúng ta cũng dâng lời của chúng ta lời cho Chúa. 그게 말씀 읽고 기도하는 거잖아요. Đó chính là việc chúng ta đọc lời của Chúa và cầu nguyện. 그리고 마음의 11조도 드릴 수 있어야 돼요. Và vì thế ạ, chúng ta cũng cần phải dâng hiến được 1/10 tấm lòng của mình lên cho Chúa. 언제든지 주가 쓰시겠다면 올 수 있는 그 마음이 돼야 됩니다. Chúng ta cần phải có cái tấm lòng đó là bất cứ khi nào con cũng có thể dâng lên cho Chúa. 안 그렇습니까? Có như vậy được hay không ạ? 모임이 있는데 정말 너무나도 바쁘면 못 오잖아요. Có nhóm học, thế nhưng bận rộn quá lại không thể đến được. 근데 모임이 있는 거 알면서도 안 온다면요. Thế nhưng nếu như những cái người mà biết là có nhóm học mà lại không đến 그 마음이 없는 거잖아요. thì tức là người đó không có tấm lòng, đúng không ạ? 그러지 않습니까? Đúng ạ. 예수님이 나귀를 타고 가셨습니다. Đức Chúa Giêsu thì đã đi trên lừa, 작은 나귀 đã 새끼. ngồi trên một con lừa nhỏ 근데 주가 쓰시겠다라고 말씀하셨잖아요. và Chúa có nói rằng là Chúa sẽ sử dụng. 그럼 나를 드려야죠. Vậy thì chúng ta cũng phải dâng lên, đúng không ạ? 자매님 같이 봉사해요. Cha Mê-nim hãy cùng phục vụ đi. 누구 신방 가는데 같이 가요. Bây giờ tôi đang định đi đến thăm nhà của ai đó, hãy cùng đi đi. 아니요. Không, 저 일이 있는데요. tôi có việc. 물론 일이 있으면 뭐 같이 할 수는 없습니다. Tuy nhiên thì khi mà chúng ta có việc, không còn cách nào khác thì không thể đi được rồi. 그러나 정말 우리는 그 마음의 11조를 드릴 수 있는 그런 신앙이 되면 좋겠습니다. Thế nhưng mong rằng chúng ta hãy có một cái đời sống đức tin, đó là đời sống có thể dâng hiến được 1/10 mọi thứ của mình để cho Chúa. 주가 쓰시겠다라고 하시면 예하고 드릴 수 있는. Nếu như Chúa nói chúng ta rằng Chúa sẽ sử dụng thì chúng ta hãy nói là vâng và hãy dâng lên cho Chúa. 그래서 그건 정말 희생하고 헌신하는 생활을 말하는 겁니다. Và việc đó nói về một cái đời sống biết hy sinh và biết hiến dâng. 헌금 11조 돈의 문제가 아닙니다. Việc dâng hiến 1/10 không phải là vấn đề về tiền bạc 마음입니다. mà là tấm lòng của chúng ta. 우리는 그러잖아요. Chúng ta như vậy đấy ạ. 뭐 여기가 바구니가 돌아다닌 것도 아니고 Không phải là có những cái túi sách ở trước mặt chúng ta, chạy trước chúng ta. 헌금하세요라고 말을 하진 않잖아요. Không phải là có những cái giỏ ở đằng trước chúng ta và sau đó đi xin rằng là hãy dâng hiến đi. 알아서 하는 거잖아요. Mà ở đây nói chúng ta rằng là chúng ta tự biết mà làm, đúng 정말 không 즐거운 마음으로 ạ? Mà chúng ta mang theo tấm lòng 감사하는 thực 마음으로 sự vui mừng, với tấm lòng thực sự cảm tạ, 원하는 마음으로 tấm lòng thực sự mong muốn, 드리고 싶은 마음으로 một tấm lòng chúng ta muốn được dâng lên, 어색함과 인색함이 아니고 chứ không phải là chúng ta tiết kiệm và chúng ta cảm thấy ngượng ngùng với việc dâng hiến. 아끼는 마음이 Rồi chúng 아니고 ta tiết kiệm ạ, 드리잖아요. chúng ta hãy dâng lên. 네. 정말 어떤 특별한 일을 위해서는 또 우리가 헌금합시다라고 말할 수는 있습니다. Cũng có những lúc hội thánh của chúng ta cũng sẽ kêu gọi rằng ở trong một cái sự kiện đặc biệt nào đó cũng sẽ nói chúng ta rằng là hãy dâng hiến. 어떤 지역의 선교를 위해서 우리가 한번 정말 마음을 모아서 헌금합시다라고 말할 수 있잖아요. Ví dụ hội thánh của chúng ta có thể nói rằng là bây giờ hội thánh của chúng ta đang có kế hoạch truyền giảng ở khu vực nào đó và bây giờ mong rằng các anh chị em trong hội thánh hãy cùng đồng lòng dâng hiến để chúng ta có thể đi truyền giảng ở khu vực đó. 자, 여기는 베트남은 다 월세니까 월세잖아요. Ở đây thì người Việt Nam
ạ đều thuê nhà để sinh 예, sống. 우리는 이제 교회당은 없지만, 예, 정말 그 많은 그 한국의 지역 교회에서는 교회당을 건축하잖아요. Ở Việt Nam của chúng ta thì chúng ta không thể nào xây dựng hội thánh được. Thế nhưng ở bên Hàn Quốc ạ thì xây dựng rất nhiều hội thánh. 그걸 위해서 또 이렇게 헌금을 계획하고 할 수 있습니다. Và trong những trường hợp như vậy ạ, thì hội thánh luôn luôn lập nên kế hoạch cho việc dâng hiến. 예, 제가 여기 오기 전에 예, 한 지역 교회에 있었습니다. Trước khi tôi đến đây thì tôi đã ở trong một hội thánh ở bên Hàn Quốc. 외국의 예, 다른 나라들 어떤 교회와 이렇게 연결되어 있었습니다. Và cái hội thánh đấy cũng được liên kết với các hội thánh nước ngoài. 정말 그곳에 필요한 헌금을 위해서 우리가 드리는 시간이 있었습니다. Và tôi cũng đã có thời gian đó là cùng đóng góp trong việc dâng hiến để có thể giúp đỡ cho các hội thánh nước ngoài. 1000명이 넘는 성도들이 다 참여하는 그런 목적이 있는 특별 헌금들이 또 있습니다. Cũng có những cái sự kiện dâng hiến có mục đích đó là dâng hiến để làm gì đó khi mà tất cả các anh chị em trong hội thánh khoảng 1000 người cùng góp lại. 자, 그럴 때 빼고는 우리가 특별히 말을 하진 않습니다. Và chúng ta thì không có những trường hợp, nhiều trường hợp đặc biệt ngoài những trường hợp như vậy. 그러나 그것이 가장 하나님의 축복받는 가장 쉬운 길입니다. Thế nhưng đấy chính là con đường dễ dàng nhất, con đường tốt nhất để chúng ta có thể nhận được sự chúc phước đến từ Đức Trời. 거기서부터 시작이 되는 거예요. Chúng ta sẽ bắt đầu được con đường đó. 물질도 드리고, Chúng ta dâng hiến vật chất của mình, 그 다음에는 이제 시간도 드리고, rồi sau đó chúng ta bắt đầu dâng hiến thời 그 gian 다음에는 이제 마음을 드리는 거예요. và là tấm lòng của chúng ta nữa. 처음에는 싹이잖아요. Lúc đầu thì là tuổi mạ, 근데 그 다음에는 이삭이죠. sau đó là kết đồng 그 다음에는 충실한 곡식이잖아요. và cuối cùng là kết hạt, đúng không ạ? 점점 성장하잖아요. Dần dần trưởng thành, đúng không ạ? 그처럼 우리의 신앙도 이제 그게 이렇게 처음에 물질을 드린 것부터 이렇게 시작을 해서 나의 마음을 드릴 수 있는, 나의 모든 걸 드릴 수 있는 것이 되는 겁니다. Và cũng giống như vậy thì đời sống đức tin của chúng ta cũng bắt đầu từ việc đó là chúng ta dâng hiến vật chất của mình lên cho Chúa, và dần dần chúng ta trưởng thành thì chúng ta có thể dâng hiến được tấm lòng của chúng ta lên Chúa, và chúng ta có thể dâng hiến được toàn bộ mọi thứ chúng ta lên cho Chúa. 아시겠죠? Mọi người hiểu chưa ạ? 그래서 우리는 자, 다시 말씀드립니다. 교제, 기도, 아니 다시 말씀, 기도, 교제, 전도 이 네 가지를 잘 할 때 정말 충실한 곡식이 되어 갑니다. Vì thế nên là nói lại một lần nữa, chúng ta cần phải có đủ 4 điều này, đó chính là lời của Chúa, cầu nguyện, thông công và truyền giảng. Nếu có đủ 4 điều này thì chúng ta sẽ có thể tạo được ra trái. 그래서 우리는 이제 먼저 좀 말씀에 대해서 좀 생각을 Vì 해보겠습니다. thế nên trước tiên chúng ta hãy cùng suy ngẫm về lời của Chúa. 자, 우리 인생의 가장 중요한 것은 무엇입니까? Trong đời sống của chúng ta cái gì là quan trọng nhất ạ? 하나님이십니다. Đó chính là Đức Chúa Trời. 나의 소망은 주께 있다라고 다윗이 말을 했습니다. David thì đã từng nói rằng niềm hy vọng của con có ở nơi Chúa. 한번 볼까요? Chúng ta cùng xem, đúng không ạ? 제가 말한 거 아닙니다. Không phải là tôi nói đâu ạ, 시편 mà là sách Thi Thiên 39장 đoạn 39 7절입니다. câu 7 ạ. 자, 시편 Thi Thiên đoạn 39 39편 đoạn 39. 자, 구약 성경 830쪽입니다. Sách Cựu Ước trang 624 ở gần giữa sách ạ. 자, 7절 Câu 7 ạ. 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 주여, Lạy Chúa, 내가 bây 무엇을 giờ con 바라리요? trông mong gì? 나의 Niềm 소망은 hy vọng 주께 của con ở nơi 있나이다. Chúa. 나의 소망은 주님이십니다. 나의 소망은 주님이십니다. Niềm hy vọng của con là ở Chúa. 예. 우리가 무엇을 바랍니까? 우리가 무엇을 바랍니까? Chúng ta mong muốn điều gì ạ? 우리는 무엇을 원합니까? Chúng ta mong muốn điều gì ạ? 예. 나의 소망은 하나님이십니다. Niềm hy vọng của chúng ta có ở nơi Chúa. 예. 하나님은 말씀이시잖아요. Đức Trời chính là ngôi lời. 요한복음 1장 1절 이 말씀은 곧 하나님이시니라. Trong sách Giăng đoạn 1 câu 1 thì có nói rằng ngôi lời chính là Đức Trời. 예. 우리 신앙생활에 가장 중요한 것은 하나님이십니다. Và trong đời sống đức tin của chúng ta, điều quan trọng nhất đó chính là Đức Trời. 그 말은 우리가 읽는 이 말씀이 가장 중요하다는 거예요. Và lời này đó mang theo nghĩa đó là khi mà chúng ta đọc lời của Chúa thì đấy là lúc quan trọng nhất. 우리가 이 신앙생활을 하면서요, 이 말씀은 너무나도 중요한 겁니다. Trong đời sống đức tin của chúng ta, lời của Chúa rất là quan trọng đối với chúng ta. 그래서 다윗은 고백했습니다. Vì thế nên David đã bộc bạch ạ.
나는 주야로 이 말씀을 묵상한다. Con suy ngẫm về lời của Chúa ngày và đêm. 그 신앙 고백을 한번 들어보세요. Chúng ta hãy cùng nghe cái lời bộc bạch của David ạ. 자, 시편 Thi Thiên 1장 đoạn 1 ạ, 2절입니다. câu 2. 자, 시편 1편입니다. Thi Thiên đoạn 1 자, 2절 우리 함께 câu 읽겠습니다. 2 chúng ta cùng đọc ạ. 오직 여호와의 율법을 즐거워하여 그 율법을 주야로 묵 묵상하는 자로다. 다윗에게 가장 중요한 것은 무엇이었을까요? Đối với David, cái gì là quan trọng nhất ạ? 예, 다윗이 힘든 일들이 많았잖아요. David có rất nhiều điều vất vả, khó khăn. 예, 요셉도 그러고 Joseph cũng giống như vậy. 욥도 고난을 받았고 Hay là Job cũng đã nhận khổ nạn. 이 다윗도 고통이 심했습니다. Và David cũng đã phải chịu cái sự thống khổ. 그러나 다윗은 말합니다. Thế nhưng David nói, 예, 다윗에게 가장 중요한 것은 율법을 묵상하는 것이었습니다. đối với David, điều quan trọng nhất đó là suy ngẫm về lời của Chúa ngày và đêm. 네. 그래서 우리는요 생각해야 됩니다. Vì thế chúng ta cần phải suy nghĩ, 나의 인생에서 가장 중요한 것은 무엇입니까? trong đời sống của chúng ta, điều gì là quan trọng nhất? 나의 인생의 가장 즐거움은 무엇입니까? Trong đời sống của chúng ta, điều gì là vui mừng nhất? 내 인생에서 가장 기쁜 것은 무엇입니까? Trong đời sống của chúng ta, điều gì là chúng ta vui thích nhất? 천만 동 받을 때요? Khi mà chúng ta được nhận 10 triệu à? 아니면 정말 아들을 낳을 때? Hay là khi chúng ta sinh ra con trai? 물론 그런 일들도 기쁜 Đương 일이지만 nhiên, những việc đó cũng là việc vui. 나의 인생의 가장 기쁜 일은 정말 이 구원을 받고 정말 이 율법을 주야로 묵상하는 것입니다. Thế nhưng trong đời sống của chúng ta, vui mừng nhất đó là khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi và chúng ta suy ngẫm về lời của Chúa ngày và đêm. 어렵고 지치고 힘들 때 Khi mà chúng ta vất vả, mệt mỏi và khó khăn, 이 말씀이 정말 우리의 위로가 되잖아요. thì lời của Chúa trở thành lời động viên cho chúng ta. 우리의 힘이 되잖아요. Lời của Chúa trở thành sức mạnh cho chúng ta. 예, 우리는 이 율법을 주야로 묵상한 사람이 돼야 됩니다. Chúng ta phải trở thành cái người biết suy ngẫm về lời của Chúa ngày và đêm. 그 율법을 주야로 묵상하려면 어떻게 해야 될까요? Và để có thể suy ngẫm được lời của Chúa ngày và đêm thì chúng ta cần phải như thế nào ạ? 우리는 먼저 이 율법을 즐거워해야 됩니다. Chúng ta trước tiên cần phải vui thích về cái luật pháp này của Chúa. 이 말씀을 읽는 것이 즐거워야 돼요. Và chúng ta cũng cần phải vui thích về việc đọc lời của Chúa. 말씀 듣는 것이 기뻐야 됩니다. Chúng ta cần phải vui mừng về việc được nghe lời của Chúa. 맨날 똑같은 말씀이네. Suốt ngày nói những lời giống nhau. 지난주에도 왜? 말씀하셨는데 이번 주에도 또 말씀하시고 Tuần trước đã nói rồi, bây giờ lại nói lại. 지겹다. Cảm thấy chán ngấy rồi đúng không ạ? 그러면 그건 즐거운 거 아니잖아요. Thì đấy không phải là sự vui mừng, 그러죠. đúng không ạ? 예. 그래서 우리는 근데 우리 그런 분은 안 계시잖아요. Thế nhưng không có vị nào như vậy đúng không ạ? 우리는 날마다 이 말씀을 들어도 항상 기쁘고 즐겁잖아요. Chúng ta cho dù nghe lời của Chúa hàng ngày nhưng chúng ta vẫn có thể vui mừng được. 네. 그래서 우리는 이 율법을 즐거워할 때 날마다 주야로 묵상하는 사람이 되는 겁니다. Vì thế nên là khi mà chúng ta vui thích về luật pháp của Đức Chúa Trời thì chúng ta có thể hàng ngày suy ngẫm về lời của Chúa ngày và đêm. 그래서 우리는 이 말씀을 들을 뿐만 아니라 날마다 이 책을 읽으셔야 됩니다. Và chúng ta cũng không chỉ nghe về lời của Chúa không thôi đâu, mà chúng ta cần phải hàng ngày đọc cuốn sách này. 우리가 날마다 이 책을 읽는 것이 정말 하나님을 날마다 친구처럼 만나는 것입니다. Việc mà chúng ta hàng ngày đọc cuốn sách này cũng giống như việc chúng ta hàng ngày gặp gỡ Đức Chúa Trời giống như một người bạn. 우리가 친구를 사랑하지 않는다면 우린 그 친구를 만나지 않습니다. Nếu như chúng ta không yêu thích bạn của mình thì chúng ta sẽ không gặp gỡ người bạn đó đúng không ạ? 그러나 그 친구를 사랑한다면 날마다 만나잖아요. Nếu như chúng ta yêu thích người bạn đó thì chúng ta thể gặp người đó hàng ngày được. 여자와 남자 두 사람이 있습니다. Có một người nữ và một người nam. 둘이 사랑한다면요. Nếu như hai người đó yêu nhau, 보고 또 보고 gặp nhau rồi lại 또 gặp, 보잖아요. sau đó lại gặp đúng không ạ? 방금 전에 만나서 헤어졌는데 집에 가서 또 1시간 동안 알로 하고 있고 Vừa mới gặp nhau một lúc rồi, sau đó chia tay được khoảng 1 tiếng, về đến nhà lại gọi điện thoại với nhau và nói chuyện một hồi lâu. 그러잖아요. Đúng không ạ? 예. 친구가 있으셔야 되는데. Cần phải có bạn. 예. 그처럼 사랑하는 사람은 정말 만나고 싶은 거예요. Cũng giống như vậy ạ. Thì nếu như chúng ta có người chúng ta yêu thương thì chúng ta sẽ muốn gặp gỡ người đó.
하나님은 사랑이시잖아요. Đức Chúa Trời là tình yêu thương. 그리고 우리는 하나님을 사랑하잖아요. Vậy thì chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời. 하나님은 나를 사랑하십니다. Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta. 그러니까 우리가 날마다 이 책을 읽는 거예요. Vì thế nên chúng ta hàng ngày đọc cuốn sách này. 기도하고 Chúng ta cầu nguyện 하나님과 말하는 và 그 시간이 우리는 가장 즐거운 거잖아요. cái thời gian mà chúng ta được gặp gỡ, nói chuyện với Đức Chúa Trời, đó chính là thời gian vui mừng nhất. 우리가 이 율법을 즐거워하고 그 율법을 주야로 묵상할 때 우리는 충실한 곡식이 될 수 있는 겁니다. Khi mà chúng ta vui thích với luật pháp của Đức Chúa Trời và suy ngẫm về lời của Chúa ngày và đêm thì chúng ta sẽ có thể tạo ra trái được. 그리고 우리는 이 율법을 주야로 묵상할 때 하나님을 기쁘시게 하는 자가 됩니다. Và khi mà chúng ta suy ngẫm về lời của Chúa ngày và đêm thì chúng ta sẽ trở thành một người mà làm cho Chúa vui mừng. 다시 말하면 Nói lại một lần nữa, 이 율법을 그 율법을 주야로 묵상할 때 하나님이 기뻐하십니다. khi mà chúng ta suy ngẫm về lời của Chúa ngày và đêm thì Đức Trời vui mừng. 하나님이 기뻐하시는데 안 하시겠습니까? Đức Trời có vui mừng được hay không ạ? 우리는 엄마 기뻐하는 일을 하려고 하잖아요. Chúng ta nỗ lực để làm những việc khiến cho mẹ mình vui, 사람은 기쁘게 하면서 hay là chúng ta làm cho những người khác 왜 vui mừng? 하나님은 기쁘게 안 하세요? Nhưng tại sao chúng ta lại không thể làm cho Đức Trời vui mừng được ạ? 우리는 반성하셔야 됩니다. Chúng ta cần phải nhìn nhận là bản 우리 thân của 너무 mình. 바빠요. Chúng ta quá bận rộn. 예. 영상을 보고 Chúng ta xem video 짤로 카톡하고 rồi sử dụng Zalo hay là 전화를 Kakao. 전화를 보는 시간들은 많지만 Cái thời gian chúng ta sử dụng điện 이 thoại 책을 quá nhiều. 가만히 들여다보고 있는 시간들은 너무나도 적습니다. Thế nhưng cái thời gian để chúng ta cầm cuốn sách này lên để đọc thì lại quá ít. 어떠십니까? Như thế nào ạ? 우리는 이제 돌이켜야 됩니다. Bây giờ chúng ta cần phải quay trở lại. 다윗이 우리아를 죽이고 그 아내를와 동침했을 때 그 죄로 인해서 정말 회개했잖아요. David ạ, sau khi ngủ cùng với vợ của Uri và giết Uri rồi khiến cho vợ của Uri có thai, sau này David đã ăn năn. 나단 선지자가 말했습니다. 그 사람이 당신이라. Nhà tiên tri Nathan thì đã nói rằng vua chính là người đó. 그때 이 다윗은 꼬꾸라졌습니다. Và khi đó thì David đã chịu thua. 저놈을 목을 쳐라. 그게 아니고 Không phải là David gọi người đến rằng là hãy bắt cái tên kia đi. 다윗이 화가 나가지고 그 말을 듣고 나단 선지자를 죽일 수 있잖아요. Khi mà David nghe cái lời nói đó từ nhà tiên tri Nathan thì có thể nổi cáu và sau kêu người giết Nathan, đúng không ạ? 어디서 입을 함부로 놀리느냐 하면서 Cái tên nào tại sao lại có thể nói bừa bãi ở đây được? 저놈의 목을 패라 할 수도 Hãy 있잖아요. chặt đầu của tên đó đi. 근데 그게 아니었어요. Thế nhưng không như vậy, đúng không ạ? 다윗은 하나님을 아는 사람이었잖아요. Bởi vì David là người biết đến Đức Trời. 정말 기름 부음 받은 그 사울의 옷자락을 베는 것도 마음에 찔렸던 사람이었습니다. Khi mà David cắt cái miếng vải ở trong chiếc áo choàng của Saul, người được Đức Trời rước dầu, David cũng cảm thấy tấm lòng của mình đau đớn. 다윗도 정말 겸손하고 온유한 사람이었습니다. David thực sự là cái người khiêm tốn, khiêm nhường 그리고 정말 철저하게 회개했잖아요. và đã thực sự ăn năn cách triệt để. 그처럼 우리는 정말 날마다 철저하게 회개를 해야 됩니다. Cũng giống như vậy, chúng ta cũng cần phải hàng ngày ăn năn một cách triệt để. 나에게 우리는 정말 연약하잖아요. Chúng ta là những người yếu ớt. 저도 어리고 모르고 연약한 사람입니다. Tôi thì vẫn còn yếu ớt và tôi vẫn còn chưa biết nhiều điều. 저는 부족한 사람입니다. Tôi vẫn còn có nhiều điểm thiếu 저도 sót. 실수가 많고 Tôi vẫn còn nhiều lỗi lầm. 날마다 아니다라고 생각하면서 또 다시 반복하고 Hàng ngày tôi nói rằng điều này không thể được, thế nhưng vẫn cứ lặp đi lặp lại cái vấn đề đó. 저도 고쳐야 될 것들이 많이 있습니다. Tôi vẫn còn nhiều điều mà mình cần phải sửa đổi. 근데 우리는 생각해봐야 돼요. Thế nhưng chúng ta cần phải suy nghĩ, 오늘의 생활 속에서 내가 고쳐야 될 것이 없는가? hôm nay trong đời sống của chúng ta có điều gì chúng ta cần phải thay đổi hay không? 아, 오늘은 내가 너무 TV를 많이 봤구나. Hôm nay mình đã xem TV quá nhiều, 아니면 내가 영상을 많이 hay 봤네. là hôm nay mình xem video quá nhiều, 아니면 친구들과 수다를 너무 많이 떨었네. hay là hôm nay mình đã tám chuyện, đã nói chuyện với bạn bè của mình quá nhiều, 공부 안 하고 너무 많이 놀았네. hay là hôm nay mình không học hành gì cả mà chơi quá nhiều, 등등. vân vân. 우리 생각하고 반성해야죠. Chúng ta cần phải suy nghĩ và cần phải thay đổi. 우리가 이 말씀 앞에 서면 어떻습니까? Khi mà chúng ta đứng trước lời của Chúa thì như thế nào ạ? 우리의 부족함을 알게 되잖아요. Chúng ta sẽ biết được những điểm thiếu sót của bản thân mình. 우리의 허물을 알게 되고 Chúng ta biết được những lỗi lầm của bản thân mình. 우리가 잘못한 것들을 발견하잖아요. Và chúng ta cũng phát hiện ra những điều mà mình sai trái. 우리의 죄악을 알게 되고 Chúng ta sẽ biết được tội ác của bản thân mình. 우리가 고쳐야 될 것들이 있잖아요. Có những thứ mà chúng ta cần phải sửa đổi. 우리는 이 말씀을 더욱 가까이 하셔야 됩니다. Chúng ta cần phải gần gũi với lời của Chúa hơn nữa.
우리는 하나님을 사랑하기 때문에 이 말씀을 읽고 기도하는 거예요. Bởi vì chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời, thế nên chúng ta cần phải đọc lời của Chúa và phải cầu nguyện. 우리가 하나님을 사랑하지 않는다면 이 말씀을 읽지 않을 겁니다. Nếu như chúng ta không yêu thương Đức Chúa Trời thì chúng ta sẽ không đọc lời của Chúa. 하루에 한 번이라도 하나님을 생각하는 정말 그 마음이 있어야 되지 않겠습니까? Một ngày chúng ta cần phải có cái tấm lòng, đó là một ngày cho dù ít nhất là một lần chúng ta cũng phải suy nghĩ đến Đức Chúa Trời. 너무 바빠서 한 번도 하나님을 생각하지 않고 넘어가는 날이 많잖아요. Nhưng chúng ta lại có quá nhiều ngày mà bởi vì quá bận rộn với công việc nên chúng ta không suy nghĩ đến Đức Chúa Trời một lần nào cả. 예수님도 이 율법을 읽으셨습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã chiến thắng đối với luật pháp. 예수님은 말씀이시잖아요. Đức Chúa Giêsu chính là ngôi lời. 그분도 이 성경책을 읽었다는 거예요. Thế nhưng Chúa cũng đã đọc lời của Chúa. 그럼 우리는 어떻게 해야 됩니까? Vậy thì chúng ta lại như thế nào ạ? 그분도 읽으셨는데. Đức Chúa Giêsu cũng đã đọc lời của Chúa. 그럼 우리는 더욱이 많이 읽어야 돼요. Vậy thì chúng ta cần phải đọc nhiều hơn nữa. 이 말씀을 읽는 거에도 정말 습관이 필요합니다. Chúng ta cần phải tạo thành cái thói quen để mình có thể đọc lời của Chúa. 예수님도 습관을 좇아서 기도하셨잖아요. Đức Chúa Giêsu cũng đã có cái thói quen và cầu nguyện đấy ạ. 예수님이 한적한 곳, 조용한 곳으로 가셔서 기도하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã đi đến những nơi thanh vắng, yên tĩnh để cầu nguyện. 보통 산에 가셔서 기도 많이 하셨잖아요. Bình thường Đức Chúa Giêsu đã đi lên núi và cầu nguyện rất là nhiều. 그럼 오늘 밤부터 산으로 걸어가야 될까요? Vậy thì ngày hôm nay, trong đêm nay chúng ta phải đi lên núi để cầu nguyện à? 아닙니다. Không phải ạ. 우리의 조용한 그 시간들 있잖아요. Chúng ta có những cái thời gian yên tĩnh đối với bản thân mình. 뭐 새벽이든지 Cho dù là buổi sáng sớm, 아니면 뭐 공부하고 일하고 정말 집에 가서 조용한 그 시간들 있잖아요. hay là sau khi chúng ta học tập làm việc, khi về nhà chúng ta có những thời gian yên tĩnh. 그 한적한 곳을 만드셔야 됩니다. Chúng ta cần phải tạo ra cái nơi yên tĩnh cho bản thân mình. 우리는 하나님을 사랑하잖아요. Chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời. 아, 저는 하나님 사랑 안 합니다. À, tôi không yêu thương Đức Chúa Trời. 그러니까 제 마음대로 살래요. Tôi sẽ sống theo ý muốn của bản thân 그런 mình. 분은 없잖아요. Không có cái người nào như vậy đúng không ạ? 우리는 하나님을 사랑하기 때문에 이 말씀을 읽고 듣고 기도합니다. Bởi vì chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời, thế nên chúng ta mới đọc lời của Chúa, chúng ta nghe lời của Chúa và chúng ta cầu nguyện. 그리고 우리가 형제 자매들을 사랑하기 때문에 우리는 서로 교제합니다. Và cũng bởi vì chúng ta yêu thương các anh chị em của mình, thế nên chúng ta mới có thể thông công với nhau. 그리고 우리는 다른 영혼들을 사랑하기 때문에 전도하는 겁니다. Và cũng bởi vì chúng ta yêu thương các linh hồn khác nên chúng ta mới có thể truyền giảng được. 그리고 우리는 나를 위해서 기도하셔야 됩니다. Và chúng ta cũng phải cầu nguyện cho bản thân của mình nữa. 나의 신앙생활을 위해서도 기도해야 Chúng 되고 ta cần phải cầu nguyện cho đời sống đức tin của bản thân 교회를 mình. 위해서도 기도해야 되고 Chúng ta cũng phải cầu nguyện cho hội thánh. 그리고 일꾼들을 위해서 Và 기도하셔야 chúng ta 돼요. cũng cần phải cầu nguyện cho quân lính ở trong hội thánh. 연약한 그 성도들을 연약한 분들을 위해서도 우리는 기도해야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải cầu nguyện cho những anh chị em có đời sống đức tin yếu ớt. 그래서 우리는 믿음, 소망, 사랑 가운데 신앙생활을 할 때 그 열매가 나오는 겁니다. Vì thế nên khi chúng ta thực hiện đời sống đức tin ở trong đức tin, trong niềm hy vọng thì chúng ta có thể tạo ra trái. 하나님을 기쁘시게 하는 사람이 되잖아요. Chúng ta sẽ trở thành một người mà làm cho trời vui mừng. 그리고 장성한 사람이 됩니다. Và chúng ta sẽ trở thành một người trưởng thành. 어린아이의 신앙을 이제 버리십시오. Bây giờ chúng ta hãy bỏ đi cái đời sống đức tin của một đứa trẻ đi ạ. 장성한 사람이 되셔야 돼요. Mà chúng ta hãy trở thành một người trưởng thành, 강한 사람이 돼야 됩니다. một người mạnh mẽ. 남자답게 강건하라 라고 말씀하시잖아요. Chúa đã nói chúng ta rằng hãy mạnh mẽ như một người nam. 성질이 강한 사람 말고 Không phải là một người 고집 세고 고집 부리는 그 성질을 말하는 게 không 아닙니다. phải là một người nam với tính cách cố chấp ạ. 네. 여호수아에게 강하고 담대하라 라고 말씀하셨잖아요. Chúa đã nói với Giô-suê rằng là hãy đường hoàng và mạnh mẽ như một người nam. 우리 자매님들도 정말 강하고 담대하셔야 됩니다. Và các cha mẹ của chúng ta cũng phải giống như vậy, chúng ta cần phải mạnh mẽ 복음을 위해서. vì phúc âm của Chúa. 엄마는 강하잖아요. Mẹ thì rất là mạnh mẽ đấy ạ. 네, 여자는 약하지만 엄마는 강하다라는 말도 있잖아요. Có cái câu nói đó là người phụ nữ thì yếu ớt, thế nhưng người mẹ thì lại mạnh mẽ. 우리는 신앙생활에 강한 사람이 돼야 됩니다. Chúng ta cần phải trở thành một người mạnh mẽ ở trong 어떤 어려움이 오더라도 cho dù có khó khăn gì xảy đến, 어떠한 고난이 나에게 오더라도 hay cho dù có khổ nạn gì xảy đến đối với chúng ta, 말씀으로 정말 힘있게 그를 이겨 나가셔야 됩니다. mà chúng ta cần phải sử dụng lời của Chúa để có sức mạnh chiến thắng được cả. 근데 우리는 흔들릴 때가 많아요. Thế nhưng có rất nhiều lúc mà chúng ta lung lay, 두 마음이 생깁니다. có lúc mà chúng ta xuất hiện hai tấm lòng. 하나님의 마음, 하나님에 대한 마음도 있고 또 chúng ta 세상에 대한 마음도 있잖아요. chúng ta có những lúc có tấm lòng đối với thế gian và có tấm lòng đối với Đức Chúa Trời. 흔들리면 안 됩니다. Chúng ta đừng có lung lay ạ. 그래서 바울 사도는 말씀하십니다. Vì thế nên sứ đồ Phaolô có nói 견고하고 흔들리지 말며라고 말씀하시잖아요. với chúng ta là đừng run rẩy và sợ sệt.
예, 고집 부리지 마시고 Chúng ta cũng đừng có cố chấp, 신앙이 강한 사람이 되시고. mà chúng ta hãy trở thành một người mạnh mẽ ở trong đời sống đức tin. 고집은 진리를 고수하는 것으로 이렇게 하셔야 됩니다. Chúng ta cần phải cố chấp ở trong điều gì ạ? Cố chấp ở trong chân lý. 진리를 지키고 신앙에 대한 그 믿음에 대한 고집을 가지고 있어야 Chúng 됩니다. ta cần phải mang theo cái sự cố chấp ở trong chân lý. Đó là gì? Chúng ta gìn giữ chân lý và chúng ta cần phải tin vào chân lý để thực hiện đời sống đức tin. 똥꼬집이 아니고. Chứ không phải là một sự cố chấp vớ vẩn, đúng không ạ? 예. 베드로, 요한, 야고보는 우리의 번개의 아들이다라고 말씀하셨잖아요. Phi-e-lơ, Giăng hay là Gia-cốp. Giăng hay là Gia-cốp thì được ví đó là con của tia chớp ạ. 요한, 야고보. Giăng hay là Gia-cốp. 요한 사도는 사랑의 사도라고 말합니다. Giăng thì được nói là một sứ đồ. 요한 사도가 요한복음, 요한 1, 2, 3서, 요한계시록을 기록했잖아요. Sứ đồ Giăng thì đã viết các cuốn sách đó là Giăng nhất, Giăng 2, Giăng 3 và sách Khải Huyền. 그 말씀을 보면 사랑하라는 말씀이 많습니다. Và khi mà chúng ta xem những đoạn do Giăng viết thì chúng ta được thấy rằng là Giăng nói rằng là hãy yêu thương lẫn nhau. 그러나 요한은 고집이 센 사람이었어요. Thế nhưng Giăng là một cái người rất là cố chấp. 진리를 고수하고 그 믿음을 끝까지 지켰습니다. Cố chấp bởi điều gì ạ? Cố chấp ở trong chân lý và gìn giữ cái đức tin của mình đến cùng. 그래서 초대교회 사도 중에 가장 오래 살았잖아요. Vì thế nên là Giăng đã sống rất lâu ở trong cái thời kỳ hội thánh đầu tiên. 그것도 하나님이 허락하신 겁니다. Đấy là bởi vì Đức Trời cho phép. 반모섬에 가게 하시고 그 한 섬에 가게 하시고 Sau đó Giăng còn đi đến một hòn đảo 거기서 요한계시록을 기록했잖아요. và đi đến đó để viết cuốn sách Khải Huyền. 그건 하나님이 허락하신 겁니다. Và đấy cũng là việc do Đức Trời cho phép. 그래서 우리는요 정말 장성한 사람이 되기 위해서 날마다 이 책을 읽으셔야 됩니다. Vì thế nên chúng ta để trở thành những cái người trưởng thành thì hàng ngày chúng ta cần phải đọc cuốn sách này. 이사야서 Chúng ta mở sách Ê-sai. 이사야 34장 16절입니다. Ê-sai đoạn 34 câu 16 ạ. 자, 구약성경 1007쪽입니다. Sách Cựu Ước trang 807 ở gần giữa sách ạ. câu 16 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 너희는 여호와의 책을 자세히 읽어보라. 이것이 하나도 빠진 것이 없고 하나도 끝짝이 없는 것이 없으리니 이는 여호와의 입이 이를 명하셨고 그의 신이 이것들을 모셨습니다. 자, 너희는 여호와의 책을 자세히 읽어보라 라고 말씀하시잖아요. Trong này đã ghi chép rằng hãy tìm trong sách Đức Giê-hô-va và đọc. 이 말씀 어디서 많이 듣습니까? Và chúng ta sẽ được nghe cái lời nói này nhiều ở đâu ạ? 집회 때 많이 듣죠. Trong mỗi đợt truyền giảng, đúng không ạ? 그러면 안 믿는 사람들만 여호와의 책을 자세히 읽어봐야 될까요? Vậy thì chỉ có những người không tin mới cần thiết là đọc sách Kinh Thánh thật nhiều và tỉ mỉ ạ? 아닙니다. Không phải ạ. 우리가 여호와의 책을 자세히 읽어봐야 돼요. Chúng ta cũng cần phải đọc một cách tỉ mỉ chi tiết lời của Đức Giê-hô-va 날마다. hàng ngày. 이 책에 빠진 것이 없죠. Không có một cái lời nào sẽ bị thiếu sót. 이 책 안에는 우리가 신앙생활하는데 위해서 모든 것이 다 담겨 있습니다. Và cuốn sách này ạ chứa đựng mọi thứ để giúp ích cho đời sống đức tin của chúng ta có thể thực hiện đời sống đức tin thật tốt. 부족한 게 없어요. Không có điều gì thiếu sót ạ. 그리고 이 말씀들은 다 그 짝들이 있잖아요. Và ở trong lời của Chúa thì đều có cặp. 그러니까 어려움이 있으면 그 정답이 있습니다. Vì thế nên là khi mà có khó khăn thì sẽ có câu giải đáp. 고난이 있으면 영광이 있잖아요. Nếu như có khổ nạn thì sẽ có vinh quang. 심판이 있으면 회복이 있잖아요. Nếu như có sự phán xét thì có sự khôi phục. 그 짝이 다 있는 거예요. Và tất cả đều có cặp. 내가 지금 어렵다. Bây giờ tôi đang khó khăn, 그 짝이 있잖아요. nhưng chúng ta sẽ có cặp của nó. 그 정답은 하나님이 아십니다. Và cái cặp đó là do Đức Trời biết. 그리고 그걸 우리에게 또 알려주시잖아요. Và Chúa cũng sẽ cho chúng ta biết. 요셉을 보세요. Chúng ta hãy nhìn vào Joseph. 나중에 잘된 사람이잖아요. Và sau này Joseph đã trở thành một cái người có đời sống tốt. 우리는 그 정답을 알고 있습니다. Chúng ta thì biết được câu trả lời của nó. 우리는 그 짝을 알고 있어요. Và chúng ta cũng biết được cái cặp của nó. 그러니까 우리는 힘있게 신앙생활을 하셔야 됩니다. Vì thế nên chúng ta cần phải thực hiện đời sống đức tin một cách mạnh mẽ. 그리고 여호와의 입이 입을 명하셨고 그의 신들이 이것들을 모으셨습니다. Vì chính miệng Đức Giê-hô-va đã truyền và thần Ngài đã quy tụ chúng lại. 정말 얼마나 놀라운 말씀입니까? Cái lời nói này đáng ngạc nhiên biết bao. 그 신이 이 책들을 모으셨다는 거예요. Thần của Ngài đã quy tụ chúng lại, tức là thần của Đức Trời đã quy tụ cuốn sách này lại. 물론 원본은 없습니다. Đương nhiên thì nó không có bản gốc. 사본들은 많이 있죠. Có rất nhiều người đã ghi chép.
근데 1953년 이스라엘의 그 쿰란 동굴에서 이사야 사본이 발견됐잖아요. Cái cuốn sách này nó không có bản gốc mà nó có rất nhiều bản sao. Vào năm 1530 thì ở một cái hang động ở Israel người ta đã tìm ra một bản sao của cuốn sách này. 그 이사야 그 책의 사본의 발견으로 전의 성경책과 지금의 성경책이 똑같다는 것을 알게 됐잖아요. Và sau khi tìm ra được cuốn sách đó thì chúng ta cũng biết được rằng là cái cuốn sách đó và cuốn sách trước đây hoàn toàn giống nhau. Hai cuốn sách kinh thánh hoàn toàn giống nhau. 놀라운 일입니다. Một điều đáng ngạc nhiên. 1600년 동안 하나님이 모으신 거잖아요. Đức Chúa Trời đã quy tụ lời của Chúa trong vòng 1600 năm. 그 책이 우리 앞에 지금 있잖아요. Và bây giờ cuốn sách này đang có trước mặt của chúng ta. 놀라운 일 아닙니까? Đây có phải điều đáng ngạc nhiên hay không? 1600년 동안 기록하시고 그리고 2000년 동안 보관하셔서 우리 앞에 있다는 게 놀라운 거 아닙니까? Một cuốn sách được ghi chép trong vòng 1600 năm và nó được bảo quản trong vòng 2000 năm để đến với chúng ta. 근데 이 놀라운 책 왜 안 읽으세요? Thế nhưng tại sao chúng ta lại không đọc cái cuốn sách đáng ngạc nhiên này ạ? 놀라운데. Một cuốn sách đáng ngạc nhiên cơ mà. 책꽂이에 꽂혀져 있는 책 한 권입니까? Hay là nó chỉ là một cuốn sách ở trong một tủ sách thôi ạ? 일주일 동안 한 번도 안 읽고 Một tuần chúng ta đọc chả được một lần. 주일날 올 때 탁 먼지 털고 Và mỗi khi chúng ta đi đến nghe giảng của Chủ nhật thì chúng ta vội phủi bụi như thế này ạ? 그러면 안 되죠. Như thế là không được đúng không ạ? 이 놀라운 책이잖아요. Bởi vì đây là một cuốn sách đáng ngạc nhiên. 이건 생명의 책입니다. Đây là cuốn sách của sự sống. 나를 바꾼 책이잖아요. Đây là cuốn sách khiến chúng ta được thay đổi. 내가 바뀌고 싶다. Nếu như chúng ta muốn được thay 그럼 đổi, 이 책 읽으시면 돼요. vậy chúng ta chỉ cần đọc cuốn sách này. 이 책이 정말 번역이 잘 된 책이잖아요. Và cuốn sách này được dịch ra rất là đúng. 물론 저도 다른 이제 번역들을 이제 참고합니다. Đương nhiên thì tôi cũng có tìm hiểu những cái bản dịch khác. 날마다 한번 읽어보세요. Và chúng ta hãy hàng ngày đọc cuốn sách này. 모르는 것은 그냥 넘어가시고. Có những cái mà chúng ta không hiểu, không biết ạ, hãy bỏ qua đi. 때가 되면 그 말씀이 깨닫게 됩니다. Bởi vì nếu như đến thời điểm thích hợp thì chúng ta sẽ nhận biết và hiểu biết về lời nói 우리는 đó. 자세히 읽어봐야 되고 또 많이 읽어봐야 돼요. Chúng ta cần phải đọc nó một cách tỉ mỉ chi tiết và phải đọc nó thật nhiều. 정독과 다독을 하셔야 됩니다. Chúng ta cần phải 이게 자세히 읽고 많이 읽기를 하셔야 chúng 됩니다. ta cần phải đọc thật nhiều và đọc một cách chi tiết. 그래서 우리는 이 책을 자세히 읽어보고 정말 평생에 내 옆에 두고 읽어야 됩니다. Vì thế nên chúng ta cần phải đọc cuốn sách này một cách chi tiết tỉ mỉ và chúng ta cần phải đặt cuốn sách này bên cạnh chúng ta cả đời. 신명기 17장 Phục Truyền Lợi Ký đoạn 17 ạ. 19절입니다. Câu 19. 신명기 17장 Phục Truyền Lợi Ký đoạn 17 ạ. 19절, Câu 19. 19절과 20절. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Câu 19 câu 20 chúng ta cùng đọc ạ. 평생에 자기 옆에 두고 읽어서 그 하나님 여호와 경외하기를 배우며 이 율법의 모든 말과 이 규례를 지켜 행할 것이라. 그리하면 그 마음이 그 형제 위에 교만하지 아니하고 이 명령에서 떠나 좌로나 우로나 치우치지 아니하리니 이스라엘 중에서 그와 그의 자손의 왕위에 있는 날이 장구하리라. 놀랍지 않습니까? Chúng ta cảm thấy đáng ngạc nhiên không ạ? 평생에 자기 옆에 두고 읽었어. Chúng ta hãy đặt cuốn sách này ở bên mình cả đời và đọc. 나는 어떻습니까? Đây, thế nhưng chúng ta thì như thế nào ạ? 평생에 자기 옆에 두고 Chúng 있습니까? ta có đặt cuốn sách này cả đời ở bên chúng ta hay không ạ? 네? 네. 읽으셔야 돼요. Chúng ta cần phải đọc. 가방에 또 가지고 Chúng 다니시고 ta cũng để nó trong cặp của chúng ta. 네, 머리 위에다도 놔두시고. Hay chúng ta cũng để nó ở đằng sau đầu chúng ta. 제가 예전에 화장실에도 책을 놔뒀었는데 Tôi trước đây khi mà đi vào nhà vệ sinh tôi đặt sách ở trong nhà vệ sinh. 그건 별로 안 좋더라고. Thế nhưng không tốt lắm ạ. 네, 종이들이 막 구기구기해지니까 종이들이 안 좋아집니다. Bởi vì cái giấy nó sẽ trở nên không tốt. 네, 물이 많으니까. Bởi vì nơi đấy có nhiều nước. 근데 그 안에서도 이렇게 책을 읽는 그런 생활들을 했었습니다. Thế nhưng tôi đã từng có cái đời sống đó là đọc sách ngay cả trong nhà vệ sinh. 우리는요 평생 배워야 됩니다. Chúng ta cần phải học cả đời. 그리고 이 말씀을 우리는 이렇게 행해야 됩니다. Và chúng ta cần phải làm theo lời của Chúa. 이 율법의 모든 말과 이 규례를 지켜 행하며 여호와 경외하기를 배워야 됩니다. Chúng ta cần phải học tập kính sợ Đức Giê-hô-va Đức Chúa Trời, tuân giữ mọi
mọi lời trong luật pháp và thực hành các mệnh lệnh này. 이거는요, 우리 죽을 때까지 평생 배우는 거예요. Đây, cái điều này chúng ta cần phải học tập và kính sợ cho đến khi chúng ta chết. 이호 목사님도 말씀하시잖아요. Mục sư Iohan thì đã từng nói, 배우신다고. nếu như chúng ta học 그리고 말씀하실 때마다 깨닫게 된다고. thì mỗi lần chúng ta lắng nghe lời của Chúa, chúng ta sẽ nhận biết lời của Chúa. 그리 성경을 이렇게 많이 아신 분도 아직도 모르는 게 많다라고 말씀하시잖아요. Và cũng có rất nhiều người cho dù biết nhiều về Kinh Thánh nhưng cũng có những điều mà họ vẫn chưa biết. 우리는 그런 분들에 비하면 너무나도 모르는 게 많잖아요. Còn nếu như chúng ta đi so sánh với những người đấy thì chúng ta lại là những cái người mà rất không biết cái gì cả. 근데 그런 분들보다 더 우리는 안 읽어요. 그런 분들보다, 그런 목사님들보다 우리가 더 안 읽는다. Và những cái mục sư như vậy lại còn đọc nhiều hơn cả chúng ta. 그것도 놀라운 일입니다. Đấy là điều đáng ngạc nhiên. 그래서 우리는요, 이 말씀을 읽고 행하는 사람이 돼야 됩니다. Vì thế nên chúng ta cần phải đọc lời của Chúa và trở thành một người biết hành động theo lời của Chúa. 듣고 잊어버리면 안 돼요. Chứ không phải là nghe sau đó quên đi. 이 말씀을 행하지 않고 써먹으려고 하면 안 됩니다. Nếu như chúng ta không nghe lời của Chúa thế nhưng chúng ta lại không sử dụng và quên đi thì không thể được. 이 말씀을 읽고 행하지 않으면 이 말씀은 칼이 됩니다. Nếu như chúng ta đọc lời của Chúa nhưng lại không hành động theo lời của Chúa thì nó sẽ trở thành con dao cho chúng ta. 그리고 이 말씀이 율법이 돼요. Và nó sẽ trở thành luật pháp đối với chúng ta. 그래서 다른 사람들을 찌릅니다. Rồi chúng ta lại sử dụng nó để đi đâm những người khác. 다른 사람들에게 상처를 주고 Chúng ta làm tổn thương những người khác. 칼로 찌른 같이 함부로 말하게 되고 Giống như việc chúng ta dùng dao để làm tổn thương 다른 người khác. 사람을 비판하고 Thì chúng ta dùng lời nói của mình 다른 사람을 phán người- 판단하며 chúng ta phán đoán người khác, 다른 사람을 정죄하게 됩니다. rồi chúng ta chỉ trích người khác. 나에게 말씀하시는 걸로 생각해야 되는데 그게 아니고 이 말씀이 다른 사람을 판단하는 율법이 돼버리는 거예요. Khi mà chúng ta lắng nghe lời của Chúa thì chúng ta phải coi lời nói đó là thành lời nói đối với chúng ta. Thế nhưng chúng ta lại không như vậy và chúng ta lại đi chỉ dùng lời nói đó để đi chỉ trích, đi phán xét người khác thì đấy thì lại trở thành luật pháp rồi. 이 말씀을 다른 사람에게 써먹는 게 아니고 나에게 써먹는 거예요. Lời của Chúa không phải là để sử dụng cho người khác mà là sử dụng cho chính bản thân của chúng ta. 이 말씀을 듣고 행하는 겁니다. Chúng ta cần phải nghe lời của Chúa và phải thực hiện. 그래서 야고보서 1장 25절에 정말 듣고 잊어버리는 자가 아니요 라고 Vì 말씀하십니다. thế trong sách Gia Cơ đoạn 1 câu 25 có nói chúng ta rằng chúng ta hãy trở thành những cái người mà nghe nhưng đừng có quên. 자유하게 하는 온전한 이 율법을 들여다보고 있는 자가 돼야 됩니다. Chúng ta cần phải trở thành một cái người mà biết nghe luật pháp của Chúa một cách hoàn toàn và một cách tự do. 이 율법을 들여다보고 있어야 돼요. Chúng ta cần phải cầm luật pháp của Chúa lên và chúng ta 날마다. phải nghe hàng ngày 자세히 một cách chi tiết 읽어보는 거예요. và chúng ta đọc nó. 우리는 지식이 없으니까 자세히는 읽지 못하더라도 정말 날마다 읽어야 되지 않겠습니까? Bởi chúng ta thì không có nhiều tri thức, thế nên là cho dù không đọc nó một cách chi tiết được nhưng chúng ta vẫn cần phải duy trì cái việc đó là đọc nó hàng ngày. 이 말씀을 행하는 사람은 교만하지 않습니다. Những người hành động theo lời của Chúa thì sẽ không trở nên kiêu ngạo. 그 마음이 그 형제 위에 높아지지 않습니다. Và cái người đó, tấm lòng của người đó sẽ không trở nên cao ngạo đối với anh chị em của mình. 이 말씀을 행할 때 자신에 대해서 더욱 알아가기 때문입니다. Bởi vì khi chúng ta nghe và làm theo lời của Chúa thì chúng ta biết thêm về bản thân của mình. 그 사람이 정말 겸손해지는 Và 거예요. người đó sẽ trở nên khiêm tốn. 이 말씀을 순종할 때 이 말씀이 더욱 깨달아집니다. Khi mà chúng ta vâng phục theo lời của Chúa thì chúng ta sẽ càng nhận biết và hiểu biết đến lời của Chúa hơn. 교만하면 말씀이 깨달아지지 않습니다. Nếu như kiêu ngạo thì chúng ta sẽ không nhận biết đến lời của Chúa. 우리가 보면 알 수 있잖아요. Khi mà chúng ta nhìn vào chúng ta thể biết được đúng không ạ? 우리가 말씀을 안 읽으면 어떻게 됩니까? Khi mà chúng ta không đọc Kinh Thánh thì như thế nào? 날카로워집니다. 날카로워져요. 칼처럼 날카로워집니다. Thì chúng ta sẽ giống như là có con dao. 그러니까 예쁘게 말하지 않습니다. Vì thế nên là cái người đấy sẽ không nói năng một cách đẹp đẽ được. 작은 일에도 예민하게 됩니다. Cho dù là việc nhỏ nhất thôi cũng cảm thấy mẫn cảm. 집에서 그러잖아요. Ở nhà cũng như vậy. 저만 그럴까요? Hay chỉ tôi thế như thế thôi ạ? 아니죠. Không phải đúng không ạ? 제가 저를 보면요, 좀 그런 것 같아요. Tôi khi mà nhìn vào bản thân của mình thì tôi 말씀을 thấy 안 như này. 읽을 때는 정말 예민해집니다. Những lúc mà tôi không đọc lời của Chúa thì tôi cảm thấy rất là mẫn cảm. 말씀을 읽어야 정말 부드러운 사람이 됩니다. Khi mà chúng ta đọc lời của Chúa thì chúng ta mới thực sự trở thành một người mềm mại. 이 순종은요, 고난이 따라옵니다. Sự vâng phục nó sẽ đi theo sự khổ nạn.
요셉이 야곱의 그 아빠의 말을 순종했잖아요. Joseph và Jacob đã vâng phục, đã nghe theo lời của cha mình. 그런데 애굽의 종으로 팔려갔습니다. Thế nhưng Joseph đã bị bán đi sang làm nô lệ ở Ai Cập. 요셉에게 고난이 있었잖아요. Đã có khổ nạn đối với Joseph. 한번 볼게요. Chúng ta cùng xem đúng không ạ? 시편 Thi Thiên 105편 16절입니다. đoạn 105 câu 16. 자, 16절입니다. Câu 16 ạ. 십육 절부터 19절까지입니다. Thì câu 16 đến câu 19 chúng ta cùng đọc ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. 그가 또 기근을 불러 그 땅에 임하게 하여 그 의뢰하는 양식을 다 끊으셨도다. 한 사람을 앞서 보내셨으며 요셉이 종으로 팔렸도다. 그 발이 착고에 상하며 그 몸이 쇠사슬에 매였으니 곧 여호와의 말씀이 응할 때까지라. 그 말씀이 저를 단련하였도다. 네, 정말 감동이 되는 말씀이 아닙니까? Một cái lời nói mà khiến chúng ta nhận được nhiều sự cảm động đúng không ạ? 네, 여호와의 말씀이 응할 때까지라. Lời của Chúa, 19절. lời của Đức Giê-hô-va đã được minh chứng cho ông. 이 말씀은 정말 나의 위로가 됩니다. Và cái lời nói này thực sự đang động viên chúng ta, an ủi chúng ta. 네, 지금 힘든데 Bây giờ chúng ta đang vất vả 언젠가는 끝나겠구나 và một ngày nào đó thì cái sự vất vả này sẽ kết thúc. 생각하면 정말 힘이 나잖아요. Và khi này chúng ta suy nghĩ điều đấy thì chúng ta có thêm sức mạnh. 요셉에게 고통이 있었습니다. Joseph đã có sự đau đớn. 18절에요. Ở trong câu 18 ạ. 그 발이 착고에 상하고 그 몸이 쇠사슬에 매였잖아요. Người ta đã tra cho đông vào cùng và buộc xích sắt vào cổ ông. 우리에게도 고통이 있잖아요. Chúng ta cũng có những sự đau đớn. 우리가 여기서 살면서 정말 어려움들이 있잖아요. Khi mà chúng ta sống ở đây cũng có rất nhiều khó khăn đối với chúng ta. 그런데 여호와의 말씀이 응하실 때까지 우리를 단련하실 겁니다. Thế nhưng chúng ta cần phải được tinh luyện cho đến khi mà lời của Chúa được ứng nghiệm 그러니까 đối với chúng ta. 우리는 어리석음을 얼른 버려야 돼요. Vì thế nên chúng ta hãy nhanh chóng bỏ đi cái điều dạy dỗ của bản thân mình. 고집을 버려야 됩니다. Bỏ đi cái sự cố chấp của bản thân mình. 자기 생각을 버려야 돼요. Bỏ đi suy nghĩ của bản thân mình. 자기 욕심을 버려야 돼요. Bỏ đi tham vọng của bản thân mình. 원망하는 마음도 버리고. Bỏ đi cái tấm lòng oán trách. 네. 이스라엘 사람들이 원망하다가 광야 40년을 뺑뺑 돌았잖아요. Và dân sự Israel đã sống một cái đời sống oán trách Đức Chúa Trời nên là phải sống ở trong hoang mạc trong vòng 40 năm. 하나님은 나를 단련하실 겁니다. Đức Chúa Trời sẽ tinh luyện chúng ta. 지난번에 말씀드렸잖아요. Ở trong lần trước thì tôi có chia sẻ đấy ạ. 고통은 좋은 거예요. Sự thống khổ là điều tốt đối với chúng ta. 고통을 정말 받고 잘 받으면 나중에 축복이 됩니다. Nếu như chúng ta đón nhận cái khổ nạn này thật tốt thì sau này chúng ta sẽ được chúc phước. 그 고통을 우리가 감사함으로 받으면 영광이 되는 거예요. Và nếu như chúng ta đón nhận cái khổ nạn đó với tấm lòng cảm tạ thì sau này nó sẽ trở thành vinh quang cho chúng ta. 다윗을 누르셨지만 나중에 이스라엘 왕으로 세우셨잖아요. Đức Chúa Trời lúc đầu đã trà đạp David, đã nén David xuống, thế nhưng sau này đã gây dựng David lên trở thành vua. 나에게 고통을 주신 것은 나를 일꾼으로 세우시기 위한 겁니다. Và Chúa ban chúng ta những khổ nạn khó khăn là để chúng ta sau này được trở thành quân lính ở trong Chúa. 하나님이 준비하시는 거예요. Đức Trời đang chuẩn bị đấy ạ. 정말 이걸 생각하면요 너무 힘이 나잖아요. Và khi mà chúng ta suy nghĩ điều này chúng ta cảm 근데 thấy có 당장은 thêm sức 너무나도 mạnh không ạ? 힘들고. Thế nhưng ngay tại lúc này chúng ta lại đang gặp khó khăn. 이걸 잘 견디셔야 됩니다. Chúng ta cần phải cố gắng vượt qua cái này thật tốt. 나에게도 고난이 있잖아요. Đối với chúng ta cũng có những khổ nạn. 그러나 때가 있습니다. Thế nhưng có thời điểm đấy ạ. 여호와의 말씀이 응할 때가 있어요. Thời điểm mà lời của Đức Giê-hô-va được ứng nghiệm. 그래서 어떤 분은 여기까지 교제하고 Vì thế nên có người thông công đến tận thời điểm này. 어떤 분은 여기까지 봉사하고 Có người phục vụ đến tận thời điểm này. 어떤 분은 여기까지 살고 Có người thì sống đến tận thời điểm này. 바울 사도는 목 잘려 죽을 때까지잖아요. Và sứ đồ Phaolô thì đã sống như vậy cho đến khi chết. 네. 히브리서 Hebrew ạ. 5장 8절입니다. Hebrew đoạn 5 câu 8 ạ. 자, 8절 Câu
Câu 8 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 그가 Mặc dù là 아들이시라도 con, 받으신 Ngài cũng đã học 고난으로 tập vâng lời qua những khổ đau 순종함을 mình đã 배워서 chịu. 자, 예수님이 순종하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã vâng phục. 그러나 예수님은 십자가의 고난을 받으셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã phải chịu khổ nạn ở trên thập tự giá. 고난으로 순종을 배우는 겁니다. Và thông qua cái khổ nạn đó mà học được sự vâng phục. 고난이 없으면 순종을 안 해요. Nếu như không có khổ nạn thì chúng ta sẽ không vâng phục. 우리는 너무나도 강하잖아요. Chúng ta quá mạnh mẽ. 육신이 강해요. Cái dục vọng thể xác 우리는 chúng ta 말 안 quá lớn. 듣습니다. Chúng ta không nghe lời. 그러니까 우리에게 고통을 주시는 거예요. Vì thế nên Chúa ấy ban chúng ta khổ nạn 어려움도 주시고 và cũng ban những khó khăn 그 cho chúng ta. 고난을 통해서 순종을 배우게 하시는 겁니다. Để thông qua khổ nạn khó khăn đó chúng ta học được sự vâng phục. 그래서 그거를 예수님이 먼저 우리에게 본으로 보여주신 겁니다. Vì thế nên Đức Chúa Giêsu đã làm cái điều đó trước tiên để trở thành tấm gương cho chúng ta. 자, 그리고 시편 119편 Thi Thiên đoạn 119 á, 71절입니다. 시편 119편 đoạn 119. 예, 71절. Câu 71 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 고난당한 Hoàn 것이 nạn 내게 này tốt cho con, 유익하라. nhiều 이로 đó 인하여 con 내가 học được 주의 lệ của 윤례를 Chúa. 배우게 되었나이다. 정말 고난 당하는 것이 좋은 거예요. Hoạn nạn chính là điều tốt cho chúng ta, 고난 좋은 거예요. là điều tốt ạ. 고난은 선생님입니다. Là một giáo viên cho chúng ta, 나에게 영광으로 안내하는 선생님. là giáo viên mà dẫn dắt chúng ta đi đến với vinh quang. 아, 그래서 고난이 오면요, 우리는 감사해야 돼요. Vì thế nên khi mà có khổ nạn đến với chúng ta, 아, chúng ta hãy 나에게 cảm 좋은 ơn. 것을 주시려고 하시는 거구나. Chúa ban cho con khổ nạn là để ban chúng con thì tốt hơn. 그게 나에게 고난이 올 때 우리는 정말 즐거워해야 됩니다. Vì thế nên khi có khổ nạn đến với chúng ta cũng cần phải thực sự vui mừng. 아, 이것도 한번 보게요. Chúng ta cùng xem 마태복음 5장. Matthew đoạn 5 nữa. 12절. Câu 12. 아, 11절, 12절입니다. Câu 11, câu 12 ạ. 자, 11절 보겠습니다. Câu 11 ạ. 자, 마태복음 5장입니다. Đoạn 5, 5쪽. trang 5 ạ. 자, 11절, 12절 우리 함께 Câu 읽겠습니다. 11, câu 12 chúng ta cùng đọc ạ. 나를 인하여 너희를 욕하고 비박하고 거짓으로 너희를 거스려 모든 악한 말을 할 때에는 너희에게 복이 있나니 기뻐하고 즐거워하라. 하늘에서 너희의 상이 큼이라. 너희 전에 있던 선지자들을 이같이 핍박하였느니라. 내가 어려움을 당할 때 그게 복이다는 거예요. Khi mà chúng ta gặp khó khăn đấy chính là việc chúng ta sẽ nhận được phước. 그러므로 기뻐하고 즐거워하라. Vì thế nên chúng ta hãy vui mừng và vui thích ở trong đó. 우린 기뻐해야 돼. Chúng ta cần phải vui mừng. 정말 화나고 짜증난다. Nổi cáu quá, tức quá. 힘들다. Bây giờ mệt quá. 도망가고 싶다. Tôi muốn bỏ trốn, bỏ chạy. 도망가고 싶을 때 있잖아요. Có những lúc chúng ta muốn bỏ chạy. 또 안 되는 일들에 대해서 정말 힘들고. Hay là cũng có những việc không tốt xảy ra thì chúng ta cũng cảm thấy vất vả. 왜 나에게 이런 어려움을 주시나요? Tại sao Chúa lại ban chúng con những khó khăn này? 그게 아니고 Không phải như vậy ạ. 기뻐하고 즐거워해야 돼. Mà chúng ta hãy vui mừng ở trong đó. 당장 받는 고난이 너무나도 힘들고 정말 죽고 싶을 때도 있잖아요. Cái khổ nạn mà chúng ta gặp phải thì ngay lúc đấy chúng ta có cảm thấy rất là đau đớn và có khi còn muốn chết. 한숨도 나오고, Chúng ta thở dài 탄식도 나오고, và chúng ta than thở. 밤마다 잠을 못 자고, Rồi chúng ta không ngủ được suốt đêm. 이런저런 생각하며 Chúng ta suy nghĩ suốt đêm. 고민, 근심, 걱정거리들이 많잖아요. Chúng ta có nhiều lo lắng, buồn phiền. 그러나 우린 기뻐하고 즐거워하는 Thế nhưng chúng ta hãy vui mừng hớn hở. 우리가 정말 이 말씀 안에 있을 때 그렇게 살아갈 수가 있습니다. Khi mà chúng ta ở trong lời của Chúa thì chúng ta thể sống được như vậy. 그래서 우리는 고난 가운데 순종하면서 이 말씀을 알게 됩니다. Vì thế nên trong khổ nạn nếu chúng ta vâng phục thì chúng ta sẽ nhận biết, hiểu biết đến lời của Chúa. 그래서 순종하는 사람은 점점 온유한 사람이 됩니다. Và những người vâng phục thì dần dần sẽ trở thành một người biết nhịn nhục. 시편 Thi Thiên 25장 đoạn 25. 9절입니다. 시편 25편 Đoạn 25 ạ. 구 9절. Câu 9 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 온유한 자를 공의로 지도하시며 온유한 자에게 그 도를 가르치시리로다. 하나님은 온유한 사람에게 말씀을 주십니다. Đức Trời sẽ ban cho lời của Chúa cho những người biết khiêm nhường.
그래서 저도 온유할 때 그 말씀을 주실 거라고 Vì 생각합니다. thế nên tôi suy nghĩ rằng khi mà tôi khiêm nhường thì Chúa cũng ban lời của Chúa cho tôi. 그래서 저도 예수님의 그 나는 마음이 온유하고 겸손하니 그 말씀대로 정말 겸손하고 온유해야 된다라고 생각합니다. Vì thế nên là tôi cũng suy nghĩ rằng Chúa luôn luôn dẫn dắt chúng ta theo con đường giống như Đức Chúa Giêsu, đấy là con đường biết khiêm nhường và khiêm tốn. 근데 그게 쉽지 Thế 않죠. nhưng điều đó không dễ đúng không ạ? 어려운데 Nó rất là 정말 khó. 기도하고 우리는 노력해야 Thế 됩니다. nhưng chúng ta cần phải nỗ lực và cầu nguyện. 그런 수고는 우리에게 필요한 거예요. Chúng ta cần thiết những cái sự vất vả như vậy. 우리가 땀을 흘려야 좋은 것을 얻을 수 있잖아요. Nếu chúng ta phải đổ mồ hôi thì chúng ta mới đón được những thứ tốt. 그리고 온유한 하나님은 온유한 사람을 정말 그 말씀으로 가르치십니다. Và Đức Trời sẽ dẫn dắt dạy lời của Chúa cho những người biết khiêm nhường. 일꾼들을 정말 말씀으로 가르치시잖아요. Đức Trời dạy những cái người là quân lính ở trong Chúa. 그럼 우리가 어떻게 온유할까요? Vậy thì làm thế nào để chúng ta thể khiêm nhường được ạ? 우리가 말씀이 있을 때 온유하게 되는 Khi mà chúng ta có lời của Chúa để chúng ta thể khiêm nhường được. 말씀을 듣고 행하는 사람, Những người mà lắng nghe lời của Chúa và hành động theo lời của Chúa. 말씀을 따라 사는 사람이 온유해집니다. Những người đi theo lời của Chúa thì có thể trở nên khiêm nhường được. 방금 전에도 말씀드렸잖아요. Giống như lúc nãy tôi có chia sẻ đấy ạ. 말씀이 없으면요, Nếu như không có lời của Chúa, 날카로워지고 예민해집니다. lời của Chúa sẽ trở thành cái con dao chúng ta và chúng ta sẽ trở nên nhạy cảm 신경질 부리고 và chúng ta sẽ luôn luôn bận tâm nhiều thứ, 아내에게 예쁘게 말 안 하고. không nói năng đẹp đẽ được với vợ của mình. 제가 조금 찔리긴 한데 Nói như này như kiểu nói vào tôi. 우리는 정말 이렇게 이 말씀 가운데 온유해져야 되겠습니다. Chúng ta cần phải trở nên khiêm nhường ở trong lời của Chúa. 민수기 12장입니다. Dân số ký đoạn 12 ạ. 3절. Câu 3. 자, 민수기 12장입니다. Đoạn 12 ạ. 구약 성경 215쪽입니다. Trang 158 ở đầu sách ạ. 3절. Câu 3. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 이 Môi-se là 사람 người rất 모세는 khiêm hòa, 온유함이 khiêm hòa hơn 지면의 hết mọi 모든 người trên thế 사람보다 gian. 승하더라. 모세는 온유한 사람이었습니다. Môi-se là một người 예. khiêm hòa. 저도 이 말씀을 좋아하는데요. Tôi cũng thích cái lời nói này. 저도 화나는 일이 많아서 정말 온유해지고 싶은 마음이 있습니다. Bởi vì có rất nhiều việc khiến tôi nổi cáu, vì thế tôi muốn có một tấm lòng khiêm hòa. 근데요. Thế nhưng 그런데 이 모세가 전에는 화나고 분노 조절이 안 되는 사람이었잖아요. Môi-se trước đây là một cái người mà không thể điều chỉnh được cái cơn cáu giận và sự phẫn nộ của bản thân mình. 네. 출애굽기 Xuất Ai của ký ạ. 자, 2장 Đoạn 2 ạ. 11절입니다. Câu 11 ạ. 예. 제가 읽어드리겠습니다. Tôi xin phép đọc ạ. 모세가 장성한 후에 한 번은 자기 형제들에게 나가서 그 고역함을 보더니 어떤 애굽 사람이 어떤 히브리 사람 곧 자기 형제 치는 것을 본지라 좌우로 살펴 사람이 없음을 보고 그 애굽 사람을 쳐 죽여 모래에 감추니라. 11절 12절 읽었습니다. Một hôm khi Môi-se đã trưởng thành, ông đi ra ngoài tìm đến đồng bào mình và thấy công việc nhọc nhằn của họ. Ông cũng thấy một người Ai Cập đánh một người Hebrew là anh em mình. Nhìn quanh không thấy ai, Môi-se liền giết người Ai Cập đó rồi vùi xác trong cát. 모세가 전에는 화나는 성질이 있었습니다. Môi-se trước đây là người mang theo cái bản tính dễ dàng nổi cáu. 그걸 참지 못했어요. Bởi vì Môi-se không thể nào mà chịu đựng cái việc đó, 분노 조절이 안 됐습니다. không thể nào điều chỉnh được cái sự phẫn nộ của bản thân mình. 그런데 Thế nhưng 고난을 통해 모세가 온유한 사람으로 바뀝니다. thông qua khổ nạn, Môi-se đã trở thành một người biết khiêm nhường. 예. 그래서 우리도 정말 온유한 사람이 되도록 말씀에 순종하고 말씀에 순종해야 됩니다. Vì thế nên để chúng ta có thể trở thành một người biết khiêm hòa, khiêm nhường thì chúng ta cần phải vâng phục theo lời của Chúa. 예. 그리고 질서를 따라가야 됩니다. Và chúng ta cũng cần phải đi theo thứ tự. 고통을 주시는데 그것을 잘 받아야 됩니다. Nếu như Chúa ban chúng ta khổ nạn, vậy chúng ta hãy đón nhận nó. 자, 신앙생활은요 이렇게 변하는 거예요. Đời sống đức tin là phải thay đổi như thế này. 전에는 애굽 사람을 쳐 죽였습니다. Trước đây thì đã từng giết người Ai Cập. 그러나 지금은 온유함이 지면의 모든 사람보다 승하더라라는 말씀대로 되어가야 됩니다. Thế nhưng bây giờ Môi-se đã trở thành một cái người mà khiêm hòa hơn trong tất cả mọi người. 모세가 바뀐 것처럼 Giống như việc Môi-se để thay đổi. 전에
쳐 죽인 거에서 점점 바뀌어서 온유한 사람으로 되어가야 됩니다. Phải là một cái người trước đây đã từng giết người, thế nhưng dần dần phải được thay đổi và trở thành một người biết khiêm hòa. 그게 신앙생활의 변화예요. Đấy chính là sự thay đổi biến 우리도 hóa 그렇게 trong đời 변화해야 sống đức tin. 됩니다. Và chúng ta cũng cần phải có điều đó. 그래서 정말 우리가 말을 안 듣기 때문에 우리에게 고통을 주시는 것도 있잖아요. Cũng có những lúc bởi vì chúng ta không nghe lời của Chúa nên Chúa mới ban khổ nạn cho chúng ta. 우리는 육신의 생각들이 Chúng 있습니다. ta có những suy nghĩ dục vọng về thể xác, 자기 생각도 있고 suy nghĩ của bản thân mình, 자기 경험도 있고 kinh nghiệm của bản thân mình, 자기 주장도 있고 chủ trương của bản thân mình 자기 욕심도 있습니다. và tham vọng của bản thân mình, 자기 욕망도 있고 hay là sự oán trách của bản thân 우리 mình. 그 모든 걸 다 버려야 됩니다. Chúng ta cần phải bỏ hết đi những thứ đó. 누가복음 17장 Luca đoạn 17 ạ, 10절입니다. câu 10 ạ. 누가복음 17장입니다. Luca đoạn 17 ạ. 자, 124쪽입니다. Trang 95 ở cuối sách ạ. 자, 10절. Câu 10 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 이와 같이 너희도 명령받은 것을 다 행한 후에 이르기를 우리는 무익한 종이라 우리의 하여야 할 일을 한 것뿐이라 할지니라. 네. 우리는 무익한 종이라. Chúng ta là những đầy tớ vô dụng. 네. 우리는 그리스도의 종이잖아요. Chúng ta là nô lệ ở trong Chúa. 종은 자기 생각은 없습니다. Đầy tớ đã là đầy tớ và nô lệ thì không có suy nghĩ 주인이 của bản thân 하라고 mình, 하는 대로 하는 거예요. mà phải làm theo lời mà Chúa bảo. 우리의 욕망과 우리의 야망, 그 우리의 욕심들을 버리고 정말 주님의 뜻대로 살아가는 겁니다. Chúng ta cần phải bỏ đi tham vọng của bản thân mình, tham lam của bản thân mình và suy nghĩ của bản thân mình để đi theo lời của Chúa. 우리가 이 책을 자세히 읽을 때, Khi mà chúng ta đọc cuốn sách này một cách chi tiết, 평생에 자기 옆에 두고 읽을 때 우리는 이런 마음들이 되어 갈 겁니다. khi mà chúng ta để cuốn sách này bên cạnh chúng ta hàng ngày và đọc nó thì chúng ta sẽ dần dần biến đổi như thế này. 우리는 자랑할 것이 없잖아요. Chúng ta không có điều gì đáng để khoe khoang. 우리의 구원이 행위에서 난 것이 아닙니다. Và chúng ta cũng không phải là làm nó theo điều mình đã nhận được sự cứu rỗi. 우리는 무엇을 자랑해야 될까요? Chúng ta cần phải tự hào với cái gì? 갈라디아서 6장 Galati đoạn 6 ạ, 14절입니다. câu 14 ạ. 갈라디아서 6장입니다. Galati đoạn 6 ạ, 309쪽 trang 231 ạ, 네, 14절. câu 14 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 그러나 내게는 우리 주 예수 그리스도의 십자가 외에 결코 자랑할 것이 없으니 그리스도로 말미암아 세상이 나를 대하여 십자가에 못 박히고 내가 또한 세상을 대하여 그러하니라. 자, 우리의 자랑은 십자가입니다. Điều mà chúng ta cần phải khoe khang đó chính là thập tự giá. 그 말은 예수 그리스도이십니다. Và lời đó nói về Đức Chúa Giêsu. 그러므로 우리는 자, 내가 자랑할 것은 우리가 구원받은 것을 자랑하는 거예요. Vì thế nào? Điều mà chúng ta cần phải khoe khang tự hào đó là việc mà chúng ta đã nhận được sự cứu 내가 rỗi. 받은 은혜를 자랑하는 겁니다. Chúng ta khoe khang về cái ân huệ mà chúng ta đã được đón nhận. 내 속에 있는 그 기쁨을 자랑하는 거예요. Và chúng ta cũng khoe khoang tự hào về cái niềm vui có ở bên trong chúng ta. 아, 나는 돈이 얼마 있어요. Tôi có bao nhiêu tiền? 나는 얼마 벌어요. Tôi kiếm được bao nhiêu tiền? 나는 어느 대학에 나왔어요. Tôi thì được tốt nghiệp từ trường đại học nào? 나는 어느 회사에 다녀요. Tôi thì đang đi làm ở công ty nào? 나는 뭘 할 수 있어요. Tôi có thể làm được cái gì? 우리는 이런 걸 자랑하는 게 아니잖아요. Chúng ta không được khoe khoang với những thứ này. 예. 그래서 우리는요, 아는 척, 있는 척, 정말 가진 척, 잘난 척 하면 안 됩니다. Vì thế nên chúng ta đừng có giả vờ như mình có, giả vờ như mình biết và giả vờ và luôn khoe khoang với bản thân mình. 우리는 육신대로 아는 것이 아니잖아요. 육신대로 어떤 không phải cái gì. 환경을 보고 아는 것이 아닙니다. Không phải cái gì cũng là theo đối với giống như mong muốn của thể xác của chúng ta. 우리는 그리스도의 사랑으로 묶여 있는 거예요. Chúng ta là những người được gắn kết với nhau, buộc chặt với nhau trong tình yêu thương của Đấng Christ. 물론 여기에는 예쁜 사람도 있고 못생긴 사람도 있습니다. Tuy nhiên thì ở đây cũng có những người xấu và người không xinh. 저처럼 예쁘고 잘생긴 사람도 있고, 예. Cũng có những người xinh đẹp giống như tôi. 돈이 많은 사람도 있고, 이렇게 없는 사람도 있고, Cũng có những người nhiều tiền và cũng có những người không có tiền. 배운 사람도 있고, 못 배운 사람도 있고, Cũng có những người được học và những người không được học. 부지런한 사람도 있고, 게으른 사람도 있고, Cũng có những người chăm chỉ và những người lười biếng. 예. 뭐 좋은 학교에 나온 사람도 있고, 뭐 고등학교만 졸업한 사람도 있고, Cũng có những người tốt nghiệp đại học nhưng cũng có những người chỉ tốt nghiệp cấp 3. 예.
그렇잖아요. 어떤 사람은 집에 있고 어떤 사람은 월세에서 살고. Có những người thì có nhà riêng của mình, có những 근데 người 우리 thì 그런 걸 sống ở nhà 자랑하는 게 thuê. 아니잖아요. Thế nhưng chúng ta không khoe khoang về những thứ đó. 우리는 오직 그리스도의 십자가만을 자랑합니다. Mà chúng ta chỉ khoe khoang về một điều, đó chính là thập tự giá của Đức Chúa Giêsu. 예. 그러려면 내 마음속에 말씀이 있어야 됩니다. Vậy để làm được điều đó thì trong tấm lòng chúng ta cần phải có lời của Chúa. 다시 한번 볼까요? Chúng ta cùng xem lại đúng không 신명기 ạ? Phục truyền lời đại ký 17장 đoạn 17 ạ. 19절입니다. Câu 19. Câu 19 ạ. 20절입니다. Câu 19 và câu 20. 그리하면 그 마음이 그 형제 위에 교만하지 아니하고 이 명령에서 떠나 자로나 우로나 치우치지 아니하리니. Như vậy, lòng vua sẽ không kiêu căng với anh em mình, không xa cách cái điều răn, quay bên phải hay bên trái, để vua và con cháu vua được cai trị lâu ngày giữa Israel. 예. 우리 마음에 말씀이 없으면 다른 것으로 자랑하게 됩니다. Nếu như trong tấm lòng của chúng ta không có lời của Chúa thì chúng ta sẽ kiêu căng, kiêu ngạo và khoe khoang về những thứ khác. 우리 마음에 말씀이 풍성하게 있으면 우리는 그리스도의 십자가만을 자랑하게 되잖아요. Nếu như trong tấm lòng của chúng ta phong phú và đầy dẫy về lời của Chúa thì chúng ta chỉ có thể khoe khoang và tự hào về thập tự giá của Đức Chúa Giêsu. 바울 사도도 그러고 Sứ đồ Phaolô cũng giống như vậy. 이 모세에게 하나님이 율법을 주셨잖아요. Và Đức Chúa Trời cũng đã ban luật pháp của mình cho Môi-se. 그래서 모세는 구약 성경 5권을 기록했습니다. Và Môi-se là cái người đã ghi chép 5 cuốn sách kinh thánh ở trong sách Cựu Ước. 모세는 말씀대로 살았습니다. Môi-se đã sống theo lời của Chúa. 하나님이 말씀한 그대로 다 행했어요. Và Môi-se đã hành động y theo lời của Chúa dạy bảo. 그리고 우리에게 이렇게 말씀하시잖아요. Và đã nói chúng ta như thế này. 평생에 자기 옆에 두고 읽어라. Chúng ta hãy đọc cuốn sách này bên cạnh mình và đọc nó cả đời. 네. 그리고 이 율법의 모든 말과 이 규례를 지켜 행하라. Và chúng ta cần phải gìn giữ và làm theo lời của Chúa. 그러면 교만하지 않는다. Như vậy thì chúng ta sẽ không trở nên kiêu ngạo. 그리고 좌로나 우로나 치우치지 않을 것이다. Và chúng ta sẽ không xa cách các điều răn. Chúng ta cũng không quay sang bên phải hay là bên trái. 우리가 이 말씀이 있을 때 정말 겸손하고 온유하게 되는 겁니다. Khi mà chúng ta có lời của Chúa thì chúng ta sẽ thực sự trở nên khiêm hòa, khiêm tốn. 그리고 좌로나 우로나 치우치지 않게 돼요. Và chúng ta cũng sẽ không quay sang bên trái hay là bên phải. 예, 야고보서 Gia Cơ ạ. 1장 Đoạn 1 ạ. 5절입니다. Câu 5 ạ. 오 5절부터 8절까지 자 우리 함께 읽겠습니다. Từ câu 5 đến câu 8 chúng ta cùng đọc ạ. 너희 중에 누구든지 지혜가 부족하거든 모든 사람에게 후히 주시고 꾸짖지 아니하시는 하나님께 구하라. 그리하면 주시리라. 오직 믿음으로 구하고 조금도 의심하지 말라. 의심하는 자는 마치 바람에 밀려 요동하는 바다 물결 같으니 이런 사람은 무엇이든지 주께 얻기를 생각하지 말라. 두 마음을 품어 모든 일에 정함이 없는 자로다. 자, 너희 중에 누구든지 지혜가 부족하거든 구하라. Nếu người nào trong anh em thiếu sự khôn ngoan thì hãy cầu xin đủ trời. 예, 이 지혜는 무엇입니까? Sự khôn ngoan này là cái gì ạ? 말씀입니다. Đó là lời của Chúa. 우리는 말씀을 구해야 되고 Chúng ta cần phải tìm kiếm lời của Chúa. 이 말씀이 있을 때 우리는 요동하지 않습니다. Và khi mà có lời của Chúa thì chúng ta sẽ không trở nên lung lay. 좌로나 우로나 치우치지 않아요. Chúng ta sẽ không quay sang bên trái hay là quay sang bên phải. 이 말씀이 있을 때 우리는 한 마음을 가질 수 있는 Và 겁니다. khi mà chúng ta có lời của Chúa thì chúng ta sẽ có một tấm lòng. 그래서요, 우리는 먼저 요동하지 않는 것부터 배워야 됩니다. Vì thế nên chúng ta cần phải học tập từ cái điều đầu tiên, đó là không bị dao động. 움직이지 않는 마음입니다. Cái tấm lòng không bị dao động là tấm lòng gì ạ? Không lung lay. 두 마음이 아니고 한 마음이에요. Không phải là hai tấm lòng mà là một ạ. 반석에 붙어 있는 견고한 마음입니다. 예, 하나님의 약속을 의지하는 마음이에요. Một tấm lòng mà dựa dẫm vào Chúa. 예, 그러니까 하나님에 대한 마음과 이 죄악에 대한 그 마음
두 마음이 있잖아요. Có hai cái tấm lòng, đó là tấm lòng với Đức Trời và tấm lòng với tội ác. 죄악에 대한 마음을 버리고 하나님에 대한 한 마음을 가지고 사는 Và 겁니다. bây giờ chúng ta hãy bỏ đi cái tấm lòng với tội ác này, mà chúng ta hãy mang theo tấm lòng đó là sống vì Đức Trời. 자, 예를 들어서요. Ví dụ ạ, 두 사람이 부부로 살아갑니다. có hai người là hai vợ chồng sống với nhau. 그러면 두 사람이 한 마음으로 살아가야 Vậy thì hai người 되잖아요. này phải đồng lòng để sống với nhau, đúng không ạ? 아내에게 한 마음을 가지고 Vợ mang theo một tấm lòng, 남편에게 한 마음을 chồng mang 가지고 theo một tấm lòng. 사는 것이 정말 중요합니다. Cái việc sống như vậy thực sự là việc quan trọng. 예. 근데 다른 아내를 보고 Thế nhưng người chồng đi nhìn vào người phụ nữ khác, 다른 남자를 보면 안 되잖아요. hay là người vợ đi nhìn vào người đàn ông khác. 예. 아내는 하나님이 주신 사람입니다. Người nữ là cái tình yêu thương mà do trời ban cho. 우리는 나에게 그 아내가 나에게 딱 맞는 사람이라는 것을 믿어야 돼요. Chúng ta cần phải tin rằng người nữ đó, người vợ đó chính là cái người mà Đức Trời ban cho chúng ta. 그래서 부부의 생활은 믿음으로 하는 거예요. Vì thế nên là cái đời sống vợ chồng là đời sống bằng đức tin. 믿음이 필요합니다. Cần cái đức tin ở đây, niềm tin ở đây. 나에게는 한 사람밖에 없구나. À, chỉ có một người này là người phù hợp với bản thân mình. 다른 아내 보면 안 됩니다. Không được nhìn vào người phụ nữ khác. 주님 오실 때까지 같이 사는 거예요. Và phải sống với nhau cho đến khi Đức Chúa Giêsu quay trở lại. 두 사람이 믿음으로. Và hai người tin 서로 tưởng nhau, 사랑하면서. yêu thương lẫn nhau. 아, 이 사람밖에 없다. À, chỉ có người này đối với tôi 나에게는 thôi. 이 한 사람밖에 없다. Chỉ có người này là bố là mẹ của đứa trẻ thôi. 그렇게 살아가셔야 됩니다. Và chúng ta cần phải sống như vậy. 회사에서도 사장님도 그러잖아요. Ở trong công ty giám đốc như vậy đấy ạ. 이제 한 사람이 딱 들어오면 Ví dụ như có một người mới đến. 그 사람이 한 마음을 가지고 열심히 일하기를 바라잖아요. Khi mà có một người mới đến công ty làm thì giám đốc luôn luôn mong muốn rằng là người này đặt hết tấm lòng của mình vào công ty và làm việc chăm chỉ. 1년도 안 돼가지고 그냥 다른 데로 가버리고 Thế nhưng nếu như chỉ làm được một năm sau đó lại chuyển sang công ty khác, 일도 대충 하고 làm việc một cách đại loại, 그러면 đại loại, 싫어하잖아요. làm việc một cách đại khái thì giám đốc sẽ không thích. 우리의 생활 속에서도 그러합니다. Và trong đời sống của chúng ta cũng phải như vậy. 그러나 우리 주님도 마찬가지셔요. Và Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu cũng là như vậy. 우리가 정말 한 마음을 가지고 신앙생활하기를 바라십니다. Chúa mong muốn rằng chúng ta cần phải mang theo một tấm lòng và thực hiện đời sống đức tin. 하나님은 한 마음과 한 뜻을 가진 사람에게 은혜를 주십니다. Đức Trời sẽ ban cho những cái người mà có cùng một tấm lòng, cùng một ý muốn, ân huệ của Chúa. 바뀌는 것은 좋은 마음이 아닙니다. Cái tấm lòng mà luôn luôn thay đổi không phải là tấm lòng tốt. 자, 순간적으로 왔다 갔다 할 수는 있지만 두 마음을 가지는 것은 합당하지 않습니다. Trong một khoảnh khắc thì tấm lòng của chúng ta có thể thay đổi đi, thay đổi lại. Thế nhưng nếu như chúng ta mang theo hai tấm lòng ở đây thì đây không phải là điều thiệt phù hợp. 하나님은 요동하지 않는 사람을 좋아하십니다. Dù Trời yêu thích những cái người mà không dao động, 요동하지 않는 사람, những người không dao động, 한 마음을 품는 사람, những người mà chắc chắn về một tấm lòng 바뀌지 của 않는 mình, 사람. tấm lòng không thay đổi. 그러려면 우리가 말씀이 있어야 돼요. Và nếu như để làm được như vậy thì chúng ta cần phải có lời của Chúa. 평생에 자기 옆에 두고 읽어야 Chúng 돼요. ta phải đặt lời của Chúa bên cạnh mình cả đời và đọc nó. 그래야 마음이 흔들리지 않아요. Như vậy thì tấm lòng của chúng ta sẽ không lung lay. 오로지 주님 영광을 생각하는 사람이 됩니다. Và chúng ta chỉ trở thành một cái người mà suy nghĩ đến vinh quang của Đức Trời. 그리고 주님의 역사를 간절히 이루기를 원하는 사람이 됩니다. Và chúng ta sẽ trở thành một cái người mà khao khát về cái công việc của Đức Trời, lịch sử của Đức Trời được hoàn thành. 이 세상에서 신앙생활을 정말 바르게 하기를 원하는 사람이 됩니다. Và chúng ta sẽ trở thành một cái người mà khao khát về phúc âm của Chúa ở trên đất này. 그 사람에게 하나님이 지혜를 주실 겁니다. Và những người đó, Đức Trời sẽ ban cho những người đó trí tuệ, sự khôn ngoan. 한 마음을 품은 사람에게 하나님은 지혜를 주시고 도와주십니다. Những người có một tấm lòng, Đức Trời sẽ giúp đỡ và ban cho người đó sự khôn ngoan. 그러므로 우리는요 정말 영혼을 건지고 영혼을 세우고 정말 내가 신앙생활을 바르게 해야 됩니다. Vì thế nên chúng ta cần phải gìn giữ linh hồn của mình và thực hiện đời sống đức tin. 우리에게 나오는 모든 사람들이 정말 그 사람이 신앙생활을 잘하기를 원하고 Chúng ta mong muốn những cái người đến với chúng ta đều có thể thực hiện đời sống đức tin tốt được. 그 사람을 온전하게 세우기를 간절한 마음으로 바라고 Và chúng ta mang theo tấm lòng khao khát để người đó có được một đời sống đức tin toàn vẹn. 주님은 그런 사람에게 신앙생활에 필요한 모든 것을 다 주실 겁니다. Nhưng người đó, Đức Trời sẽ ban cho những người đó mọi thứ cần thiết cho đời sống đức tin của người đó. 그 사람에게 말씀과 지혜를 넉넉히 풍성히 주실 겁니다. Đức Trời sẽ ban cho người đó trí tuệ và lời của Chúa một cách đầy dẫy phong phú. 그리고 모든 일을 감당할 수 있는 그 마음도 주실 겁니다. Và Đức Trời cũng sẽ ban cho người đó cái tấm lòng có thể đảm đương được mọi việc. 그리고 우리가 충분하게 이길 수 있도록 도와주십니다. Và Chúa cũng sẽ giúp đỡ cho chúng ta để chúng ta có thể chiến thắng được cái việc đó. 그래서 한 마음, Đó là một tấm lòng. 이 한 마음이 너무나도 중요해요. Một tấm lòng rất là quan trọng. 마음이 딱 정해지면 흔들리지 않잖아요. Chúng ta khi mà đã định được cái điều gì đó thì tấm lòng chúng 두 ta không 마음이 lung lay. 있으니까 흔들리는 거예요. Thế nhưng bởi vì có hai tấm lòng nên mới trở nên lung lay. 뭐 여기서 살까 말까. Hay mình có sống ở đây không? Hay là mình nên đi chỗ khác?
공부할까 말까? Mình có nên học hay là không? 일할까 말까? Mình có nên làm hay là không? 근데 딱 마음을 딱 정하면요 흔들리지 않아요. Thế nhưng nếu như chúng ta xác định được tấm lòng của mình 그 thì sẽ không 사람이 lung lay. 그 사람이 구하면 주실 겁니다. Và những người như vậy nếu như tìm kiếm đến Chúa thì Chúa sẽ ban cho. 그래서 우리는 어떻게 해야 될까요? Vì thế chúng ta trở nên như thế nào ạ? 자, 시편 마지막으로 시편 81편 Thi Thiên 10절입니다. 81 ạ. 자, 시편 81편입니다. Thi Thiên là 81 ạ. 10절. Câu 10 ạ. 자, 구약 성경 862쪽입니다. Trang 660 ở giữa sách ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Câu 10 chúng ta cùng đọc ạ. 나는 너를 애굽에서 인도하여 낸 여호와 내 하나님이니 내 입을 넓게 열라 내가 채우리라 하였으나 내 입을 넓게 열라. Hãy há miệng người thật to ra. 우리는 입을 넓게 열어야 됩니다. Chúng ta cần phải há miệng mình thật to. 우리는 마음을 넓게 열어야 Và 됩니다. chúng ta cũng cần phải mở tấm lòng của mình thật to. 그래서 자문의 마음을 지키라. Và chúng ta cần phải gìn giữ tấm lòng của 마음을 mình. 넓히라 Chúng ta mở tấm lòng của mình. 라고 말씀하시잖아요. Trong sách Châm ngôn đã nói chúng ta như vậy. 그래서 우리가 우리의 마음을 넓게 열면 주님이 채워 주십니다. Và nếu như chúng ta mở rộng tấm lòng của mình ra thì Đức Trời sẽ lấp đầy chúng ta. 하나님이 그 사람을 세우시고 정말 일꾼으로 세우시고 말씀으로 채워 주실 겁니다. Đức Trời sẽ kêu gọi người đó trở thành quân lính ở trong Chúa và dạy dỗ người đó ở trong lời của Chúa. 그래서 우리는 말씀을 구해야 돼요. Vì thế nên chúng ta cần phải tìm kiếm lời của 우리의 Chúa. 입을 넓게 열고 그 말씀을 받아 먹어야 됩니다. Chúng ta cần phải mở miệng của mình thật to ra và đón nhận lời của Chúa. 우리가 한 마음이 된다면 하나님은 나를 추수할 일꾼으로 사용하실 겁니다. Nếu như chúng ta có một tấm lòng ạ, thì Đức Trời sẽ sử dụng chúng ta. 주님에 대한 한 마음, 주님에 대한 한 마음, Một tấm lòng vì Chúa, 교회에 대한 한 마음, tấm lòng vì hội thánh, 신앙에 대한 한 마음, tấm lòng vì đức tin, đời sống 영혼에 대한 한 마음, tấm lòng vì linh hồn. 오직 주님의 영광만을 생각하는 그 한 마음을 가지고 우리는 신앙생활을 해야 됩니다. Chúng ta cần phải mang theo tấm lòng là chỉ suy nghĩ đến Đức Trời và thực hiện đời sống đức tin. 우리가 충실한 곡식이 되면 하나님 예수님이 오실 겁니다. Khi mà chúng ta được kết hạt ạ, thì Đức Chúa Giêsu sẽ quay trở lại. 그 충실한 곡식들이 다 채워지면 이제 추수하실 겁니다. Và khi mà những hạt đó đã được đầy ạ, được nhiều thì bây giờ Chúa sẽ đến để thu hoạch. 자, 벼를 낫으로 딱 자르는 것처럼 Giống như việc mang liềm đi và đi cắt, 그 날이 이제 끝나게 되는 거예요. mang liềm đi để cắt những hạt lúa thì cái ngày đấy sẽ đến gần, sắp đến gần rồi. 그래서 우리는 주님이 이 말씀을 이루시고 이 말씀대로 역사하시고 이 말씀으로 끝내실 겁니다. Và mọi lời của Chúa cũng sẽ được ứng nghiệm và được trở thành hiện thực rồi sẽ kết thúc. 그래서 우리는 정말 충실한 곡식이 돼야 되고 그것이 됐을 때 정말 주님이 우리를 데려가실 겁니다. Và khi mà chúng ta được kết hạt thì Đức Trời sẽ đến để cất chúng ta đi. 자, 그러므로 우리는 충실한 곡식이 되고 이 추수할 일꾼이 되어야 됩니다. Chúng ta cần phải được kết hạt và trở thành một quân lính trung tín ở trong Chúa. 자, 우리가 보세요. 추수할 것들이 많잖아요. 추수할 것들이 Chúng 많습니다. ta nhìn vào đây có rất nhiều nơi, nhiều thứ để chúng ta cần phải thu hoạch. 이를 위해서 우리는 생각하고 정말 기도하셔야 됩니다. Chúng ta cần phải suy nghĩ về điều này và cầu nguyện. 그래서 충실한 곡식이 되시기를 정말 부탁드립니다. Vì thế nên mong rằng mọi người trở thành những hạt giống trung tín ở trong Chúa. 자, 우리 함께 기도드리시겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con rất là cảm tạ ơn Chúa. 우리에게 이 시간 말씀을 주시고 또 교제하며 은혜를 주시는 것을 감사드립니다. Chúng con rất là cảm tạ ơn Chúa đã ban lời của Chúa ở trong thế giới này và ban chúng con cơ hội được thông công với nhau. 우리의 생각을 버리고 오직 주님이 원하시는 것을 하며 살아갈 수 있기를 간절히 기도드립니다. Chúng con khao khát cầu nguyện để chúng con bỏ được đi suy nghĩ của bản thân mình và chúng con chỉ sống theo lời của Chúa. 이 말씀을 듣고 잊어버리는 사람이 아니고 정말 행하는 사람이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để sau khi chúng con nghe lời của Chúa, chúng con không quên đi mà trở thành những người biết hành động theo lời của Chúa. 이 말씀을 사람의 말이 아닌 하나님의 말씀으로 받고 순종하며 행할 수 있기를 소망합니다. Và chúng con khao khát cầu nguyện để chúng con khi lắng nghe về lời của Chúa không phải lắng nghe về lời đến từ loài người mà lời đến từ Đức Trời để chúng con có thể làm theo. 우리가 충실한 곡식이 되고 또 그 생활 가운데 간절한 마음으로 추수할 일꾼들이 될 수 있기를
원합니다. Và chúng con mong muốn rằng chúng con trở thành những hạt trung tín và trở thành những người được đón nhận sử dụng đến từ Chúa. 하나님 Để xin Chúa người 도와주시옵소서. giúp đỡ. 예수님 이름으로 Chúng con thành cầu nguyện 기도드렸습니다. nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 네.